Hello, xin chào các bạn. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào với bài số 2. Hôm trước là 1.2 thì hôm nay chúng ta sẽ đi vào bài 2 của chương trình InLoop của chúng ta. Thì trước khi đi vào bài thì mình sẽ nhắc lại một vài cái kiến thức cho các bạn nhé. Các bạn nhìn này, chúng ta chọn vào New. Sau khi chọn vào New File thì các bạn nhớ để ý cho tôi là cái phần kiến thức của chúng ta từ hôm trước. Đó là chúng ta tính được kích thước chiều dài, chiều ngang này, 21 này, chiều cao là 29.7 này. 0.3. Đó, sau khi mà các bạn chọn xong thì các bạn để ý cho mình một tí, đó là gì ạ? Cái độ bleed chính là vùng bù xén, thì trong trường hợp mình mới thiết kế thì mình cũng không cần phải để bù xén nữa. Nhưng sau này khi làm in ấn thì cố gắng để cái bù xén ấy bằng 0.3. Hoặc có thể hỏi ở cái chỗ cơ quan của mình đang làm là để bao nhiêu cho hợp lý thì mình sẽ để, nhưng thường thường là nó sẽ là để 0.3, các bạn nhớ nhá. Rồi, sau đó thì các bạn kéo xuống cho tôi, thì ở đây là hệ màu RCMYK và độ phân giải. Độ phân giải của chúng ta là từ 300 đổ lên, nên các bạn lưu ý cho tôi cái việc này. Đó. Sau khi đã làm xong tổng quan từ trên xuống dưới rồi thì các bạn sẽ việc ấn vào Create là tạo ra khổ giấy. Đây là câu chuyện chúng ta phải chốt lại trong cái bài hôm nay, là chắc chắn phải kỹ rồi. Rồi, sau khi mà tạo ra khổ giấy xong thì cái hôm trước thì chúng ta đã học được một cái thứ rất là quan trọng. Ví dụ hôm trước thì mình có chia sẻ cho các bạn về cái việc là chúng ta vẽ ra một cái hình chữ nhật. Tại sao tôi vẽ hình chữ nhật mà tôi lại không có đánh kích thước? Bởi vì lúc này là cái câu chuyện của chúng ta mới chỉ là hình dung được cái thiết kế chúng ta ra sao thôi. Còn kích thước sau này thì chúng ta sẽ đánh sau nhá. Nào các bạn nhìn vào đây cho mình. Sau khi làm xong thì các bạn hãy chọn cho mình một cái giá trị về một cái màu sắc nào đó. Thì các bạn có thể chọn vào một cái màu như sau. Đó, mình chọn màu rồi đấy. Và nhớ là tại sao mình chọn được màu mà không phải đổ vào màu nét, thì ở đây nó có hai thuộc tính cho các bạn bên tay trái. Ở phía trên là màu đối tượng và ở dưới là nét của đối tượng. Đó. Và nếu mà bạn nào làm chưa nhớ được cái lệnh này thì phải nhớ là mình sẽ phải làm lại này. Ở trong cái giá trị của cái thằng input nó có một cái tiêu chí là đảo giữa nét và hình cho nhau. Đảo giữa hình là đang màu xanh và nét của chúng ta đang là màu đen. Nếu tôi đảo vị trí cho nhau thì cái hình nó sẽ là màu đen và nét nó sẽ là màu xanh. Các bạn nhìn này, Shift X. Và trong quá trình khi mà các bạn ấn Shift X xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái viền tô màu xanh. Và cũng tương tự như vậy, chúng ta tích vào đây lại Shift X như này thì tự khắc lại quay trở lại thôi. Đó. Cái tiêu chí thứ hai nữa là gì ạ? Tại sao chúng ta thiết kế lại có cả nét? Bởi vì là có nhiều trường hợp là chúng ta sẽ phải làm mất màu đối tượng đi. Thì các bạn sẽ ấn vào đây cho mình là mất màu. Được chưa? Phải chọn vào màu và ấn vào vị trí gạch chéo như là mất màu. Phần thứ hai là các bạn có thể quét qua đây và chúng ta sẽ chọn vào viền. Thì tích vào đây cũng là mất viền. Bởi vì cái lệnh này dùng cho cả hai màu và viền cho nhau. Đó, thế thôi. Bởi vì là khi thiết kế xong thì các bạn tuyệt đối là không bao giờ để viền, đấy là chuyện đương nhiên rồi, đúng không ạ? Ok, vậy thì sau khi mà đã hiểu xong thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi sẽ trở về màu và tôi làm thao tác như sau. Hôm trước thì chúng ta đã học với cái lệnh như sau là chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Và sau khi copy đối tượng gốc xong thì các bạn sẽ kéo vào đây cho tôi một cái giá trị và tôi chọn vào một tỷ lệ 1/3. Thế nào gọi là 1/3? Nhìn tương đối thôi. Tôi cũng không cần phải quá tuyệt đối là gì cả. Và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái tông màu nó là gần sáng, ghi đi mấy cái màu này. Và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái tiêu chí như sau là Ctrl C và Ctrl F. Tôi sẽ đẩy ra ngoài một tí và tôi sẽ kéo vào đây 50%. Và tiếp theo này, tích vào đây một lần nữa thì tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F lần nữa thì các bạn sẽ kéo sang đây một tí nữa. Tôi sẽ để bằng nhau nhé. Tôi sẽ gõ vào đây 30%. Tôi giảm độ nó đi và lúc này nó sẽ có hình thức là chuyển độ từ đậm, trung gian, sáng và sáng nhất. Riêng cái đối tượng trên này các bạn nhìn nhá. Và cũng tương tự như vậy. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn ví dụ tại sao nó lại sinh ra Ctrl C và Ctrl F và Ctrl C và Ctrl B bò là vì sao nhá. Các bạn nhìn này, tôi chọn đối tượng này, tôi giữ phím Alt, tôi copy xuống đây cho các bạn. Giống hệt nhau, tôi cũng tương tự như vậy. Tôi chọn đối tượng này, ấn Ctrl C và Ctrl F nhá. Các bạn sẽ đẩy từ trái qua phải với tỷ lệ nha. Tôi sẽ chọn một cái màu ghi giống hệt. Tiếp theo, đối tượng này tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi kéo vào đây. Tôi sẽ gõ về giá trị 50%. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chọn vào đối tượng này Ctrl C và Ctrl B tiếp theo một lần nữa thì các bạn sẽ kéo sang đây cho tôi. Tôi gõ vào đây là 30%.
Ok. Cả nhà mình có nhìn thấy cái điều gì khác biệt so với hai cái đối tượng này không ạ? Alo? Cả nhà mình ơi. Dạ thấy thầy ạ. Cả nhà mình có thấy nó có khác không nhau không nhỉ? Alo? Nào. Không khác gì nhau thầy ạ. Giống hệt nhau. Vậy thì tại sao cứ phải là Ctrl C rồi Ctrl F? Tại sao phải Ctrl C và Ctrl B làm gì? Đúng không anh? Thầy sẽ kêu tự ở trên thì nhỏ dưới to lên. Ok, em nào, mọi người có hiểu cái đoạn này không ạ? Tại sao mình lại phải sinh ra Ctrl C và Ctrl F và tại sao phải sinh ra Ctrl C và Ctrl B? Đó, Ctrl C và Ctrl F để nó lên trên tất cả thầy. Tại sao lại lên trên tất cả? Trên tất cả này mình cho ảnh vào, nó sẽ bị ấy, còn đâu Ctrl B thì cho cái kia nó hai cái 30 với cả 50% nó ở bên dưới. Đây thì cái này cũng thế mà. Cái này cũng thế mà, cũng 30 rồi 50 mà. Nhưng tại sao phải sinh ra Ctrl C và Ctrl B? Tại sao phải sinh ra Ctrl C và Ctrl F? Nó là vì thế. Vậy thì cái này các bạn nhớ một điều rằng cho tôi nhá, nhìn để ý này. Khi các bạn làm thì ví dụ đây là cái trường hợp đầu tiên là tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Tôi chuyển sang góc độ bên cạnh thì tôi chọn là 50%. Tôi lại ấn vào Ctrl C và Ctrl F tiếp. Tôi lại chuyển sang bên cạnh tiếp nữa thì tôi chọn 30% thì sẽ sinh ra cái đầu tiên. Còn cái này thì tôi lại chọn vào Ctrl C, Ctrl B là xuống dưới, xong tôi kéo ra. Ctrl C, Ctrl B tiếp theo tôi kéo ra và tôi giảm độ đi, và thực ra cái kết quả nó đều giống nhau. Nhưng ở đây nó gặp một cái vấn đề như sau là tôi mang cái file thiết kế đầu tiên này đi. Tôi mang đưa cho khách hàng. Và khách hàng mới đặt câu hỏi là bảo em ơi em chỉnh cho tôi cái vạch ở giữa này này. Em nhìn thấy vạch chuyển độ ở giữa này chưa? Lui vào sang bên trái một tí. Thì do là tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F nó nằm ở phía trên. Và tôi kéo sang phải thì nó to hơn, mà to lại nằm ở phía trên. Nhưng khi tôi tích vào đây, tôi muốn chọn ở giữa thì lại chọn vào đúng cái thằng bên ngoài. Các bạn có nhìn thấy cái điều này chưa? Alo? Dạ thấy thầy. Nên là các bạn sẽ gặp một cái vấn đề là để muốn điều chỉnh được ấy thì em phải lôi cái này ra, xong em tích cái đây em thu nhỏ lại, xong em cầm cái này em đặt vào trong. Em thấy mất thời gian chưa? Em hiểu cái này chưa? Rồi bây giờ sau khi làm xong rồi khách hàng là bảo ok nhưng mà anh thấy vẫn chưa được, lại cho nó rui ra một tí nữa thì lại mất công cầm đây đưa ra ngoài. Em thấy không? Bản chất nhá, cuối cùng là chúng ta đều làm ra giống nhau, nhưng một thằng thì cực kỳ là rơi vào trường hợp bị động. Bị động nghĩa là sao ạ? Chúng ta không quản lý lớp của chúng ta nằm ở đâu. Nên thường thường người ta có một tiêu chí như sau. Những cái gì nhỏ thì nằm ở phía trên, những cái gì to thì nằm ở phía dưới. Vậy thì trong trường hợp này cái miếng này có to không các bạn? Tôi đổ màu vàng cho các bạn xem này. Có thấy nó to hơn chưa? Alo? Dạ có ạ. Dạ thấy thầy ơi. Vậy thì cái câu chuyện to này thì nó phải nằm ở đâu ạ? Cái này phải nằm bên dưới ạ. Vậy thì cái trường hợp khi mà chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl B thì chúng ta phải xác định là nó nằm ở dưới. Được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Còn đã xác định là Ctrl C và Ctrl F thì thường thường nó bé hơn đúng không? Nó phải bé hơn đối tượng trước chứ, đúng không? Thì nó sẽ nằm ở phía trên. Đấy là một trong những giá trị về kinh nghiệm khi mà đi gặp khách hàng hoặc là làm cho khách hàng đây ạ. Vậy thì bạn nhìn cái phương án dưới này, nhìn nhá. Bây giờ muốn chỉnh cái này không? Tích thẳng vào nó chỉnh thôi, cần gì phải quan trọng. Cái này ra, thì ra này, thì ra nữa cũng được này. Bởi vì sao? Tôi làm chủ được nó. Và cái này cũng tương tự như vậy, tôi cầm đối tượng này tôi nuôi vào trong hay nuôi ra ngoài, dễ hơn chưa? Alo, mọi người hiểu cái này chưa đã? Dạ hiểu thầy ơi. Hiểu ạ. Vậy thì sau cái bài này, sau cái tiêu chí này các bạn phải rút ra kinh nghiệm là cái nào muốn là to ra và nằm dưới background hay cái gì đó thì bạn ấn vào Ctrl C, Ctrl B giúp tôi cái. Đấy là lý do tại sao liên quan đến việc mà đi gặp khách hàng nó cực kỳ mệt mỏi. Nên chính vậy mình phải rút được kinh nghiệm, mình có thể làm sao ạ? Cái công việc mình sẽ thuận lợi hơn nhá. Rồi tiếp theo nhá. Trong cái nguyên tắc thiết kế thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau. Hôm nay chúng ta sẽ học về cái công cụ phím A. Phím A là một trong những cái công cụ điều khiển nhá, cái điểm của một đối tượng. Và nó sẽ có hai cách dùng. Cách dùng số 1 là cách dùng quét qua cái điểm đó.
Và cách dùng số 2 là tích vào cái điểm đó. Nó có hai cách dùng, các bạn có thể ghi lại nhá. Cách dùng đối tượng công cụ phím A nó có tính năng là gì ạ? Điều khiển cái điểm của đối tượng bằng cách là cách dùng số 1 là tích vào cái điểm đó. Cách thứ hai là quét qua cái đối tượng đó. Vậy chúng ta rút ra kinh nghiệm như sau là đối với những trường hợp quét qua là những trường hợp thiên về đối tượng đơn. Còn những trường hợp nào chúng ta tích vào điểm là những đối tượng gồm có quá nhiều những đối tượng dưới nó thì bạn không được phép dùng phương pháp quét qua. Bởi vì lý do là cái thằng include là cứ quét qua, là chỉ cần hơi chạm vào nó là chọn tất cả đối tượng rồi. Nên các bạn lưu ý cho tôi việc này. Được chưa? Vậy thì từ một giá trị thiết kế của chúng ta phải thay đổi. Ví dụ chúng ta tích vào đây. Tôi sẽ làm cho các bạn xem này. Chúng ta ấn vào Ctrl Shift H để nó full màn hình. Phần thứ hai, bạn ấn vào Document để làm gì? Xóa bỏ đi cái bleed đi. Các bạn có nhìn thấy cái vùng của chúng ta đang là màu đỏ như này chưa? Đó nhá, các bạn có thể xóa đi cũng được. Này, Ctrl Shift H này. Nhìn chưa? Đó, rồi ok, chúng ta đẩy ra ngoài này cũng được. Rồi, sau khi đã làm xong cái phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái vị trí là tôi sẽ chọn một cái màu đậm. Được chưa? Và lúc này tôi thực hiện thao tác như sau. Tôi phóng to này. Phóng to Ctrl cộng, Ctrl trừ thu nhỏ và Ctrl số 0 là trở về. Cái màn hình ban đầu chúng ta thiết kế gồm có cái gì? Dịch chuyển bằng phím cách. Đây là những cái phương pháp mà chúng ta phải luyện. Chúng ta phải làm thanh thục và làm nhiều lần thì chúng ta mới nhanh được. Cái tiêu chí chúng ta làm nhanh mà làm chính xác thì cực kỳ tuyệt vời. Sau này khi đi làm về thiết kế bên ngoài cũng giống như cho công ty thôi. Nào, các bạn ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F mà muốn cho đối tượng mà làm chủ được nó và tích vào nó dễ thì chắc chắn là phải làm sao nó nhỏ lại. Có thấy nhỏ lại chưa? Đúng nguyên tắc nhá. Rồi, chọn một cái màu. Bước thứ hai, tôi muốn làm một cái đối tượng phía dưới nó làm nền chuyển độ đi thì phía dưới là gì? Thì Ctrl C, Ctrl B thì thường nó to ra nên tôi kéo xuống như thế này. Và bạn gõ vào đây cho tôi giá trị là 50%. Và đến đây các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau là khi một cái màu mà dùng opacity thì thường nó gặp một cái vấn đề như sau. Có những trường hợp màu thì nhìn nó ok, nhìn vẫn tuyệt vời. Nhưng có những trường hợp các bạn lại gặp một cái vấn đề đó là màu nó bị bạc. Các bạn có nhìn thấy cái màu này bị bạc chưa? Alo. Dạ có thầy ơi. Có đó, thầy. vậy thì cái câu chuyện màu bạc này thì chúng ta phải nhớ lại cái hồi ức của chúng ta học Photoshop là gì. Trong cái Photoshop nó có một cái lệnh rất là hay thì trong Include nó cũng có cái lệnh đó. Nhưng tất nhiên Include lại không có một cái lệnh cực kỳ quan trọng đó là lệnh Fill. Lệnh Fill thì không có, nhưng lệnh khác Opacity thì đều có hết. Nên các bạn sẽ nhớ cho tôi là sau khi làm xong bạn có hai giải pháp. Một là chỉnh Opacity, hai là chỉnh về màu cho tôi bằng cách như sau. Bước số 1 là tích vào đối tượng. Bước số 2 là ấn vào Transparency. Bước 3 là các bạn sẽ chọn vào sổ xuống và tôi chọn vào Overlay. Overlay là màu nó tươi và thường nó sẽ rợ màu. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Rồi, khi mà bạn chọn Soft Light thì màu nó sẽ nhẹ hơn một độ. Nhưng thường cái màu này các bạn sẽ gặp một cái vấn đề là thầy ơi em cũng dùng giống thầy. Nhưng tại sao chúng ta bị chết về khối, chết về sắc độ? Đây là chết về sắc độ đấy. Các bạn có nhìn thấy chết sắc độ chưa? Cái này nhìn không đạt màu luôn thầy. Đúng rồi, vậy thì người ta có hai cách dùng cho mình. Để sau này mắt chúng ta đo cữ màu rất tốt. Đầu tiên tôi sẽ trở về định dạng 100% có được không ạ? Các bạn có nhìn thấy đỡ hơn một tí chưa? Dạ có. Ok. Phần thứ hai tôi dạy cho bạn một chiêu thức là làm thế nào để chọn được cái màu nền nó tốt. Thì bạn sẽ chọn vào đối tượng này cho tôi background. Bạn sẽ cho background để đậm xúc một độ cho tôi. Thì lúc này cái phần thiết kế của bạn sẽ có vấn đề ngay. Là có vấn đề tốt hơn hay xấu hơn thì các bạn nhìn vào đây này. Tôi sẽ chọn đậm hơn. Các bạn thấy ổn chưa? Ok. Có nhìn sắc độ chưa? Dạ có ạ. Đấy, vậy nên nó tốt hơn về mặt sắc độ, nó có đậm trung gian rồi. Vậy thì tôi lại chọn đối tượng này, tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl B một lần nữa thì nó sáng lên một độ. Thì tôi kéo cái này xuống bởi vì Ctrl C, Ctrl B là thường nằm ở phía dưới và nó to hơn.
và tôi gõ vào đây giá trị là 50 hoặc 60%, thì lúc này các bạn sẽ thấy một sự chuyển đổi từ xanh đậm sang xanh nhạt sang xanh sáng hơn, nó rất là đúng luôn, được chưa? Và cái này của các bạn có thể chọn cho tôi một cái giá trị đó là short line, thì các bạn có thể là thấy 3 tông màu không ạ? Alo, các bạn nhìn này chưa? Dạ Và thấy ạ. cái này nó sẽ giúp cho các bạn một cái giá trị như sau là toàn bộ thiết kế người ta chỉ có ngang và ngang thôi. Bởi vì chúng ta đang đi theo bố cục ngang. Vậy thì cái thay đổi về cái thẩm mỹ, rồi thay đổi về cái thị giác của các bạn luôn luôn nhìn ngang. Vậy thì để muốn cho mắt người dùng nhá, mà người ta không bị buồn ngủ, cái này cực kỳ áp dụng trong giá trị là khi các bạn thiết kế về catalog. Có những cái ngang thì phải có cái dọc. Có những cái ngang nó có thể làm bằng mảng màu, nó có thể làm bằng ảnh, nó có thể làm bằng họa tiết, thì phải có những cái dọc để nó phá cách cho chúng ta, để thay đổi cái khẩu vị của chúng ta đi. Thì như vậy cái thiết kế của bạn mới vui được nha. Vậy làm thứ nhất thì chúng ta chính là một người dẫn dắt câu chuyện, dẫn dắt khách hàng, dẫn dắt những người thiết kế của chúng ta nhìn vào một cái bản thiết kế của chúng ta, nó phải có giá trị về mỹ thuật đã. Còn sau này dựa trên cái giá trị mỹ thuật đấy cộng thêm giá trị về tư duy hiện đại bây giờ, các bạn sẽ làm ra một cái thứ có nghĩa là gì? Có tính học thức nha. Chúng ta sẽ có một cái giá trị về nền tảng về mỹ thuật, sau đó thì chúng ta có giá trị về cập nhật, thì cái sản phẩm của bạn sẽ được dễ chấp nhận trên thị trường của các bạn. Nhớ nhá. Nào các bạn nhìn vào đây. Lúc này cái công cụ phím ma chúng ta sẽ có làm sao? Chúng ta xung phím ma đây ạ. Và trong trường hợp này vừa rồi tôi nói cách dùng của phím ma là gì ạ? Nếu đối tượng của chúng ta có nhiều đối tượng ở dưới, đây 1, 2, 3, nhiều đối tượng dưới, thì không bao giờ được quyền dùng phương pháp là quét qua điểm nhá. Nhìn này, tôi tích vào đối tượng, các bạn có nhìn đi, nó có 4 điểm đây không ạ? Nhìn này, phím ma này có 4 điểm chưa? Các bạn nhìn này chưa nhỉ? Dạ có thầy. Ví dụ nếu trong trường hợp này tôi dùng phím ma, tôi quét qua cái điểm này một cái, thì ngay lập tức tôi cầm cái điểm này kéo đi, các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau. Đó, các bạn có nhìn thấy chưa? Đó. Nó không giữ mình. Rồi. Ok, vậy thì cái đối tượng này không thể dùng phương pháp nào quét qua được, mà phải dùng phương pháp tích điểm. Bằng cách nào? Tích vào điểm của cái này một cái thì chúng ta sẽ dịch chuyển được một cái. Các bạn có nhìn thấy dịch chuyển chưa? Tại sao tôi lại dịch chuyển như này? Thì bản thân dịch chuyển như này thì nó sẽ tạo ra một cái hình mới. Và cái hình mới trong giá trị về mỹ thuật cho các bạn thì ở đây nó sẽ là to, ở đây nó sẽ là vừa, và ở đây nó sẽ là nhỏ. Nó có tỷ lệ dài nhất, nó có tỷ lệ trung bình, rồi có tỷ lệ này thấp hơn một tí nữa, và tỷ lệ thấp nhất ngắn nữa, được chưa? Vậy thì một cái hình của chúng ta đã hội tụ lên một giá trị, đó là gì? Có sự so sánh trong đó. Bởi vì cái sự so sánh là cặp tương phản, và tương phản đấy là ngắn dài cao thấp tỷ lệ của chúng ta. Các bạn có đồng ý với tôi là tất cả những ấn phẩm quảng cáo, ví dụ thầy Khánh rất là thấp nha, tôi hôm nay tôi tiết lộ chiều cao gọi là cho các bạn nghe, tôi thấp. Vậy thì bây giờ tôi muốn tăng, ví dụ tôi quảng cáo cho sữa tăng chiều cao, thì các bạn có thấy là phải tìm một người cũng là ông Khánh, được chưa? Bằng Photoshop làm sao uống sữa 1 tháng tự nhiên thấy chỉnh cho mới cao lên, chân dài lên, thì có phải nó có sự so sánh giữa cao và thấp không? Hoặc là tìm một người nào đó cao hơn nhưng mà bên này dùng sữa còn bên này không có dùng sữa, thì như vậy câu chuyện của chúng ta nó sẽ là quảng cáo về cái chất sữa đấy nó có cái gì, đúng chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ. Và có những bạn khi mà tôi đã dạy đến đây rồi nhưng mà cứ học về sâu xong rồi đi làm ra ngoài thì cứ bỏ quên những cái giá trị về trang trí, rồi bỏ quên những cái giá trị về tỷ lệ, làm rất buồn cười luôn. Tại sao mình không nâng cấp phiên bản của mình lên nó nguy hiểm hơn, nó kinh khủng hơn, mà cứ tự nhiên tụt lùi. Chúng ta càng đi làm ở một cái công ty và thị trường bao nhiêu thì các bạn sẽ càng mất tay bấy nhiêu nhá. Nhưng chính vì vậy bạn sẽ phải là định vị thị trường theo cách của mình. Được chưa? Rồi bước số 2 tôi cũng tương tự như vậy, tôi tích sang miếng số 2, tôi lại chọn phím ma, tôi tích vào đây một điểm, và cuối cùng tôi kéo chéo ra như này, tôi có phiên bản tiếp theo. Và cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây, tôi tích vào điểm này, và tôi lại cầm đây, tôi kéo vào đây. Được chưa? Trong quy trình khi kéo, tại vì là tôi đã phân công các vị trí các miếng khác nhau nó rõ ràng rồi, nên tôi được quyền điều chỉnh rất dễ. Ví dụ cái khoảng không này tôi sẽ tích vào điểm này, tôi nuôi lên một tí.
Trong quá trình khi nuôi thì các bạn sẽ thấy là đôi lúc nó bị chạch ra ngoài và chịch vào trong, thì hãy giữ ship cho tôi để nó thẳng hàng kéo lên như thế này. Cái tỷ lệ đằng sau nó bé nha, được rồi. Và cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây, tôi kéo như này được không ạ? Đó, kéo đến đây. Và sau khi kéo xong đây thì tôi cầm điểm này, tôi kéo giá trị nó phải đều nhau một tí. Và cái sự đều đấy hay không thì cái background của các bạn là không bao giờ trở thành những cái chuyển độ này, không bao giờ trở thành chính. Nó chỉ là phụ thôi, mà đã là phụ nó chỉ hỗ trợ cho các bạn về mặt thiết kế thôi, và làm cho cái thiết kế của bạn nó tốt hơn. Chính vì vậy cái câu chuyện của chúng ta nó sẽ có giá trị gì? Đây là giá trị là gì? Khi dùng nhiều đối tượng thì chúng ta sẽ dùng phương pháp đó là tích vào điểm, được chưa? Nào, tiếp theo đến một cái phiên bản nữa cho các bạn, đó là gì ạ? Khi mà chúng ta chọn phím A thì từ phiên bản CC 2020, 21, 22, 23 hoặc thậm chí là 10, 19, 18 hình như là cũng có, thì các bạn sẽ nhìn vào đây, tích vào đây. Nó có một cái đầu điểm chốt bên trong và nó tượng trưng cho cái việc là vo góc cho các bạn, thì các bạn cầm bạn kéo đây cho tôi. Các bạn cầm vào đây bạn kéo cho tôi, được chưa? Và bạn cầm vào đây kéo vào đây cho tôi, được không ạ? Được chưa? Các bạn hiểu cái này chưa? Và cái này nó chính là tạo ra sự mềm mại, nhưng chính vào cái sự mềm mại này đôi lúc có nhiều người vì bị lạm dụng quá kéo luôn vào trong như này thì nó bị mềm quá. Nên các bạn nhớ làm sao để cho nó phù hợp. Thì bạn có cách như sau. Bước số 1 tôi chọn vào điểm. Tôi muốn chọn điểm này tôi vo góc cùng với nhau thì tôi giữ shift. Được chưa? Rồi tôi giữ shift, tôi chọn điểm này là tôi chọn 3 điểm của 3 đối tượng luôn, và cầm đối tượng này tôi kéo một lúc như này thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi đã tạo ra một phiên bản vo góc khá là giống nhau. Nên chính như vậy nhìn vào nó sẽ có tính đồng bộ về mặt vo góc của đối tượng của chúng ta. Các bạn hiểu cái này chưa? Đã hiểu rồi thầy. Rồi, tiếp tục. Sau khi mà đã làm xong cái vị trí này thì các bạn thấy rằng là khi tôi chỉ việc thay màu đối tượng thì cái câu chuyện nó đã ra những cái màu khác rồi. Đúng không các bạn? Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đi cái phần dưới một tí, là chúng ta sẽ chọn đối tượng này, chúng ta kéo sang đây. Ở trong cái phần này của các bạn thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu đỏ, và màu đỏ lúc này thì chúng ta có thể chọn màu đỏ khá là đậm. Chúng ta có thể chọn màu đỏ đậm như này, kéo xuống đây. Ok. Sau khi làm xong chúng ta ấn vào Ctrl Shift H và chúng ta có một cái nền tảng như thế này. Cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Và tôi kéo vào trong, bởi vì kéo lên trên thì thường thường nó sẽ to hay nhỏ hơn này. Đấy, giống như vừa rồi tôi vừa nói cho các bạn. Và lúc này chúng ta sẽ chọn cho nó một giá trị về màu sắc. Lúc này cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ có một cái tiêu chí như sau là tôi chọn vào phím A. Tôi tích vào đây một điểm và tôi sẽ kéo vào đây một điểm thì ngay lập tức nó sẽ làm sao? Vát góc. Được chưa? Và câu chuyện vát góc này thì các bạn có thể có những cái giá trị như sau là bạn tích vào đây. Bạn sẽ chọn vào Ctrl C và Ctrl B cho tôi. Lúc này Ctrl C, Ctrl B thì các bạn sẽ kéo đây một tí và nó to hơn. Lúc này tôi sẽ chọn vào hòa trộn bằng cách Sort Line. Các bạn sẽ nhìn thấy một cái màu tiếp theo, và cái màu này tôi được quyền tôi chọn vào đối tượng xuống dưới một nấc. Lúc này chúng ta có thể được quyền nhìn bằng mắt, và lúc này chúng ta sẽ được quyền cầm đối tượng này và nuôi vào trong. Đó. Và tất cả những cái việc to hay nhỏ của cái này thì các bạn tuyệt đối là không được cho nó to quá. Tôi cũng tương tự như vậy này, Ctrl C và Ctrl B này tôi lại kéo sang bên tay phải. Tôi gõ vào đây giá trị là 30% hoặc 50%, nhìn thấy chưa? Các bạn dùng phím A, bạn kéo vào đây cho tôi và kéo xuống dưới như này. Và lúc này chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta nuôi vào trong như này. Đó. Và riêng cái đối tượng trên thì các bạn nhớ nha, nguyên tắc của thiết kế mà đã tạo ra khung ảnh thì đã là khung ảnh thì bao giờ cũng phải có viền. Mà đã là viền thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng luôn luôn nó nằm trong giá trị là thiết kế của các bạn đặt ở vùng an toàn. Nhìn này, chọn vào đây Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên và thường thường nó sẽ nhỏ lại. Và thường thường khi nhỏ lại xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu. Đó. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái giá trị như sau là bạn chọn công cụ phím A, bạn tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm cho tôi. Và lúc này chúng ta vo góc này như này thì chúng ta đã có được nền tảng tiếp theo của thiết kế của chúng ta rồi. Còn riêng cái phần này chúng ta có thể làm được không thì chúng ta sẽ nhìn lại cái điểm này, chúng ta chốt vào đây một điểm thì chúng ta sẽ có cái điểm chúng ta kéo vào đây. Chúng ta tích vào đây, chúng ta sẽ có vào đây, được không ạ? Được chưa? Rồi, tích vào đây thì các bạn sẽ kéo vào đây cho tôi.
Rồi tích vào đây thì chúng ta sẽ kéo vào đây cho tôi. Đó. Đấy là phiên bản mà chúng ta có thể thiết kế ra một cái khung hình, và đây là tỷ lệ của bố cục về ảnh, là cái chân dung của khách hàng, là những cái sản phẩm của khách hàng các bạn để đây. Và bên này chúng ta sẽ để logo, chúng ta sẽ để những cái biểu tượng của chúng ta, nó có những tiêu chí như vậy. Ví dụ các bạn có thể chọn file, rồi các bạn chọn vào công cụ place là cách đưa ảnh vào trong Inus. Lúc này các bạn sẽ chọn vào phần download, và sau khi chọn download xong thì các bạn có rất là nhiều loại. Ví dụ các bạn chọn vào rượu, và trong phần chọn vào rượu xong thì các bạn hãy chọn cho tôi đến một cái giá trị đó là rượu nho chẳng hạn này, như thế này. Hoặc các bạn có thể chọn cho tôi một cái giá trị rượu như thế này chẳng hạn. Đấy, tùy theo trường hợp. Cái tông màu xanh chúng ta sẽ kéo vào đây. Sau khi đã chọn xong thì các bạn để ý cho tôi là cái ảnh muốn cho chui vào một cái khung thì ảnh phải nằm dưới. Nên tôi ấn vào Ctrl Shift ngọc vuông bên tay trái, đạt tiêu chí về điều kiện. Bước số 2, tôi ấn ra ngoài, giống như một người không biết, chưa học cái gì cả, làm rất là mới. Bước số 1, bạn sẽ chọn vào hình. Bước số 2, giữ Shift chọn vào khung, có nghĩa là tôi làm việc với hai đối tượng này. Sau khi chọn xong thì các bạn sẽ chuột phải chọn vào cho tôi đó là Make Clipping Mask, thì các bạn sẽ có được cái tiêu chí của cái rượu của chúng ta. Và lúc này chúng ta tích đúp vào một cái để chúng ta có thể điều chỉnh cái chai rượu nó sang trái. Và tiếp theo bạn sẽ thu nhỏ xuống, giữ Shift nhá, chiều cao đẩy lên đây. Và nhớ một điều cho tôi là đừng để lệch bố cục, nên chúng ta sẽ để kéo sang đây một tí, nằm ở đúng trung tâm thiết kế của chúng ta như này. Và sau khi làm xong thì tích đúp vào, lúc này chúng ta đã có một cái background như thế này nữa, được không ạ? Và các bạn để ý cho tôi là trong những nguyên tắc về thiết kế thì cái trên sản phẩm nó đang dùng cái phông nào thì mình sẽ dùng phông tương tự, phông mềm, phông viết tay. Và phần thứ hai nữa là ở đây nó có một cái tiêu chí bằng vàng đồng, nó như thế nào thì các bạn cũng có thể chọn cho tôi cái lựa chọn cái đó, được không ạ? Thì các bạn nhìn vào đây. Lúc này để muốn có được một cái vàng đồng, nên trên mà search cho tôi vàng gold vector, nó sẽ ra cái điều đấy. Và tất nhiên cái file này tôi đã kiếm về rồi. Các bạn có thể ấn vào Ctrl O. Sau đó thì các bạn hãy tìm đến một cái nơi thiết kế cho tôi, đó là nơi ổ E. Và tất nhiên chúng ta chọn vào G. Sau đó thì các bạn nhìn thấy vàng gold này chưa? Tôi sẽ gửi cho các bạn file này. Ấn G lần thứ hai thì nó đã file giải nén rồi. Và sau khi giải nén xong thì các bạn sẽ có một cái file là file gì ạ? File chính xác là file này, tôi ấn là Open. Được chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy cái file này chính là file vector, và nó có các thể loại gradient có sẵn cho chúng ta. Cái này chúng ta chưa học, nhưng đây là file có sẵn, chúng ta được quyền lấy về để làm tư liệu, để làm thiết kế cho chúng ta nhanh hơn. Bởi vì tại sao tôi lấy cái này? Bởi vì các bạn có nhìn thấy trên cái đường viền của đối tượng nó có vàng gold này không à? Cả lớp mình nhìn cái phần này chưa? Dạ có thầy. Và rút ra một kinh nghiệm như sau, đó là gì? Tất cả những cái màu vàng này đặt trên nền xanh đậm như này cực kỳ có hiệu quả, nó cực kỳ đẹp. Nên chính vậy sau này khi các bạn làm thiết kế mà đã là tông xanh thì bạn cứ cho vàng gold vào một tí, trông nó sẽ cực kỳ ảo diệu và bắt mắt. Nó sẽ khiến cho khách hàng trông sang trọng nhỉ, trông lịch sự nhỉ. Vậy thì tôi có thể chốt được cái này. Mà chưa cần nói là cái chuyện là đẹp hay xấu thì mỗi người có một cách mắt nhìn khác nhau. Nhưng tóm lại tôi nắm được cái suy nghĩ của khách hàng, tôi là người chiến thắng nhá, các bạn nhớ chưa? Rồi bây giờ thì tôi sẽ chọn sang đây là file thứ 1 và đây là file số 2. Và file số 2 tôi đã mở rồi thì tôi chọn cái nào thì các bạn nhìn này. Ví dụ tôi chọn vào cái này là màu vàng. Tôi thích cái này thì tôi ấn vào Ctrl C. Được chưa? Hay là tôi thích cái này thì tôi ấn vào Ctrl C. Sau khi Ctrl C xong thì các bạn sang và bạn chỉ việc ấn vào Ctrl V thôi. Tôi có một cái miếng màu. Và miếng màu này của tôi nó là vector, nó là hệ màu chuyển sắc. Nên chính vì vậy cái câu chuyện của các bạn có nhìn thấy khung trắng đây không ạ? Cả nhà mình nhìn thấy khung trắng đây chưa? Dạ có thầy. Ok, chúng ta chỉ việc làm mỗi cái thao tác là dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng vào vị trí này cho tôi, phát hiện ngay lập tức cái viền vàng này các bạn sẽ được ăn vào đây. Và cái viền vàng này để muốn điều chỉnh một cách nhanh nhất thì các bạn nhớ cho tôi là để muốn điều chỉnh được gradient trong cái phiên bản thiết kế thư viện thì người ta ấn vào phím G. Các bạn có nhìn thấy đang là kéo từ trái qua phải đây không ạ? Alo? Dạ thấy ạ.
Thì bạn muốn kéo từ trên xuống dưới thì giữ shift cho tôi cái kéo từ trên xuống dưới như này này. Đó, nhìn thấy chưa? Thế là chúng ta đã có một cái viền. Đấy, và cái này không cần dùng nữa thì bỏ đi thôi. Các bạn có thấy là có sự đồng bộ không ạ? Alo? Dạ, Vâng, có là thể để phù hợp với lại cái thiết kế trong cái Đúng hình. rồi, chính xác. Và các bạn có thấy là các đường nét trên cái chai rượu ghê, nó cũng có mềm không? Nó có vo góc không? Nó đâu có cứng đâu. Nên là mình cũng vo góc như vậy á. Được chưa? Rồi tiếp theo này. Rồi đến đây thì có nhiều người bảo thầy ơi, nhưng mà cái màu của cái đường viền này nó khá là tối. Có đúng không? Nhìn này. Có cách nào làm cho nó sáng lên không? Thì lại phải nghe lại cái câu chuyện của Photoshop là gì? Khi mà chúng ta học về hòa trộn, nó có overlay làm tươi màu, spotlight làm giá trị làm tươi màu nhẹ, thì nó sẽ có giá trị làm sáng màu cho các bạn. Thì các bạn nhìn vào đây. Tôi sẽ chọn đúng cái viền nha, chọn đúng cái viền này, kéo ra xem chính xác chưa. Ồ, chính xác lắm rồi. Rồi, sau khi chọn xong rồi thì bạn ấn vào Ctrl C là copy, và Ctrl thứ hai là Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Không cần làm cái gì hết bởi vì nó phía trên rồi. Nên bạn chọn vào hòa trộn giúp tôi. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái vấn đề về hòa trộn nhá. Các bạn nhìn này, tôi chọn vào Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên rồi. Thì tôi chọn vào hòa trộn chính là Transparency đây. Tôi sổ xuống và tôi có thuộc tính là làm sáng ảnh là chính là cái này. Tôi tích vào đây một cái, ngay lập tức cái biểu tượng vàng của tôi sáng hơn. Các bạn có nhìn thấy sáng hơn chưa? Dạ vâng. Rồi, sau khi sáng rồi thì lại có những người bảo là thầy ơi, nhưng mà cái này nó sáng quá, có thể chỉnh nó trầm hơn được không? Bởi vì nó là đối tượng làm sáng và nằm ở phía trên, tôi có thể điều chỉnh sắc độ được mà. Tôi gõ vào đây là 68% để cho nó hơi tín ngưỡng một tí, là lộc phát và phát lộc chẳng hạn. Ok, thấy trầm hơn chưa? Nhìn này, cầm kéo ra cho các bạn xem. Ok. Rồi, tiếp theo phần thứ hai của các bạn là khi mà các bạn sẽ học đến đây thì cái việc là trang trí nó rất là quan trọng. Nên chính vì vậy cái câu chuyện của Việt Nam của chúng ta là đôi lúc cái giá trị của chúng ta là vừa hơi Tây nhưng lại cũng khá là phải cổ truyền một tí. Bởi vì nó không quá xa rời với cái nền tảng văn hóa của chúng ta. Bao giờ nó Tây hẳn đi thì tôi không nói, nhưng mà đây là cái giá trị chúng ta làm. Đôi lúc nó phải để lại những cái dấu vết liên quan đến việc tư duy, là cái ẩm thực văn hóa của chúng ta. Thì chúng ta làm một cách nào? Thì đây, tiếp theo cho các bạn xem nhá. Cái màu này tôi đang để là màu trắng. Cái nền này tôi đang để như này. Thì cái màu đỏ này đứng gần màu xanh này, đây là một giá trị đứng rất là khó. Các bạn có thể chọn vào xanh này đi với tím được, bởi vì lý do tại sao nhá. Đây tôi dạy cho các bạn này. Đỏ, xanh thì ở giữa phải là tím không? Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Alo, Rồi. có nhìn thấy là trên là đỏ, dưới là xanh dương thì ở giữa phải là tím không? Bởi vì để muốn là tạo ra màu tím thì người ta cộng hai loại màu với nhau, đó là màu đỏ và màu xanh thì sẽ ra màu tím. Vậy thì màu tím, trong màu tím sẽ có màu đỏ và trong màu tím sẽ có màu xanh. Các bạn hiểu chưa? Nhưng để màu đỏ và màu xanh đứng với nhau với sắc độ dương như thế này thì ngay tức màu sẽ cực kỳ đối nghịch. Và đối nghịch như thế thì nó sẽ là khiến cho mắt nhìn của chúng ta hay bị chói. Nên các bạn rút kinh nghiệm cho tôi là khi sử dụng đấy thì tôi hay sử dụng một là màu sáng đặt trên nền tối. Nếu em nào mà sai trong cái giá trị vừa rồi nộp bài cho tôi thì hãy sửa lại nhá. Tôi chỉ nói vậy thôi để mọi người tự rút ra kinh nghiệm này. Thì các bạn nhìn vào đây, lúc này tôi sẽ chọn vào thiên về tông tím. Các bạn có nhìn thấy tông tím không? Mà tôi kéo xuống một tẹo xanh nữa thì nó sẽ cực kỳ hợp lý. Và xanh này thì tôi sẽ đẩy vào đây, tím đậm đây à. Ok. Nhìn thấy chưa? Yeah. Rồi tiếp theo này, để muốn trang trí người ta sẽ có một giá trị là đưa ảnh vào rồi thì bây giờ có thể đưa ảnh ra được không? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng và chúng ta giữ phím Alt, chúng ta kéo ra ngoài. Các bạn có nhìn thấy tôi kéo ra ngoài chưa? Và sau khi kéo ra ngoài rồi thì để tôi kéo cho các bạn xem thôi, chứ còn bình thường khi tôi làm khách hàng tôi làm trực tiếp luôn. Và lúc này đưa ảnh vào rồi thì bây giờ phải biết cách đưa ảnh ra.
thì người ta sẽ dùng một cái tổ phím rất là quan trọng là chuột phải chọn vào biểu tượng nhá. Thì ở đây nó có biểu tượng là linear clipping mark là cách đưa ra, hay tương ứng với lệnh là object chọn vào biểu tượng clipping mark và chọn vào Ctrl Alt 7. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ có thầy. Nếu mà bạn nào rơi vào trường hợp mà ấn phím tắt không được thì cứ đi theo đường dẫn cho nó chắc cú nha, không để bảo là thầy em ấn đường dẫn rồi nhá, em ấn vào lệnh phím tắt rồi mà không được thì đây ấn vào đây cho nên nó an toàn, được chưa? Chúng ta hãy đóng vai trò là người mới học, cái gì cũng mới, cái gì cũng phải chạy bằng cơm. Chạy bằng cơm chán rồi thì sau này mà chúng ta chạy bằng máy mới ngon được chứ. Nhìn này, thoát ra. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ cầm này đối tượng tôi vứt đi. Còn lại đối tượng của chúng ta là một đối tượng không có màu và cũng không có viền. Tôi kéo vào đây một cái, được chưa? Tôi sẽ chọn cho nó một cái biểu tượng như sau. Nếu bạn ấn phím tắt nhá, tôi dạy cho bạn chiêu thức này, ấn vào phím D thì ngay lập tức đối tượng của chúng ta sẽ trở về màu trắng và viền đen một cách nhanh nhất, được chưa? D, nhìn thấy chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Alo. Dạ rồi ạ. Rồi, thì trong cái phần này nó có một cái phần khá là hay cho các bạn, những cái bạn nào về thiết kế, đó là chúng ta trang trí bằng viền. Và đã là trang trí bằng viền thì chúng ta trang trí bằng kiểu gì vẫn là cái khung đó, vẫn là tiêu chí đó, nhưng chúng ta làm nó ảo lên một tí, chúng ta làm bắt mắt một tí. Có nghĩa là trước khi đẹp hay không thì mình phải nhìn thích đã, cái mà mình làm ra mình thích thì sau này mình làm cho khách hàng ít nhất người ta cũng có cái rung động, được chưa? Thì các bạn nhìn này, trong phần này tôi có một cái giá trị về viền của chúng ta từ đây đến đây, chạy từ đây. Vậy thì có những trường hợp người ta đặt ra câu hỏi bảo thầy ơi em chỉ muốn lấy viền từ đây cho đến đây có được không, bởi vì em muốn kéo cái nét này ra để làm trang trí được không? Thì các bạn nhìn này, cách tôi dạy cho bạn một chiêu thức là cách biến cái viền này nét liền trở thành nét rời và chỉ lấy một phần của nó thôi. Thì bằng lệnh gì? Thì các bạn có thể ghi giúp tôi là cách lấy viền của đối tượng một phần. Bước 1 chọn đối tượng. Bước 2 ấn vào C. C là công cụ cái kéo. Nhìn thấy cái kéo chưa? Cái kéo nó nằm ở đâu? Thì các bạn nhìn này, cái đây có mũi tên tam giác này, tích và giữ cái chuột. Nó có tẩy, nó có kéo, nó có cưa. Tẩy để tẩy là xóa, cái kéo để cắt, có cái cưa là để cưa. Thế thôi, đơn giản như vậy thôi. Bởi vì cái phần mềm nó làm ra nó rất thông minh rồi. Cái kéo này tôi sẽ cắt một cái giá trị như sau là bạn chỉ vào vị trí điểm nào, không được cắt ở bên trong nhá, chỉ vào điểm nào. Nhìn thấy chưa? Tích một cái. Sau đó bạn tích một cái điểm ở dưới này. Điểm chốt đây, nó có điểm à? Và sau khi tích xong một ngay lập tức chúng ta sẽ có một cái giá trị trở về V. Thì đối tượng của chúng ta có hai phần. Phần số 1 tôi vứt đi. Phần số 2 của chúng ta chính là cái này, tôi kéo vào cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái viền của tôi nó sẽ sao hả? Nó là màu đen đúng không? Vâng. Đúng rồi thầy. Ok. Tiếp theo nhá. Rồi, sau khi đã có cái viền màu đen xong và cái hình màu trắng, bây giờ tôi muốn làm mất màu của cái hình thì có phải ấn vào vị trí gạch chéo này không à? Thì còn cái viền chưa? Alo? Dạ rồi. Rồi, sau khi đã có cái viền xong thì bạn lại đặt vào vị trí này thì có phải nó sẽ bắt điểm và chúng ta chỉ việc đẩy vào trong như này thì có phải nó có viền của chúng ta không ạ? Alo? Nhìn thấy chưa? Dạ. Rồi, phóng to nhá. Bảo thầy ơi nhưng mà cái viền này em muốn là nó cũng hơi ánh kim này thì có làm được không ạ? Thì các bạn hãy chọn vào viền giúp tôi. Bạn muốn copy cái màu từ bên cái viền này thì bạn dùng phím Y ngắn bạn chỉ vào. Thì lúc này nó đang là màu mà. Nên tôi sẽ trở về normal cho các bạn xem. Tôi trở về 100% cho các bạn xem. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa hả? Alo? Dạ rồi. Rồi, vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn một cái chiêu thức, đó là cái gì ạ? Cái đối tượng này của chúng ta là gì? Màu của đối tượng chính là gradient vàng đồng. Còn cái nét viền của chúng ta là không có nét. Vậy chúng ta có thể được quyền đảo màu cho nhau được không ạ? Đảo màu giữa nét và hình cho nhau được không ạ các bạn? Đảo được ạ. Bằng lệnh gì? Shift X. Rồi, hiểu được đoạn đấy thì sau này mình biết là cái lệnh nó quan trọng nó mức nào, làm nhanh như nào, chẳng nhẽ ngồi đổ thì mất thời gian lắm. Shift X. Có nhìn thấy cái này tôi đã có viền chưa?
Các bạn có nhìn thấy cái Dạ điều này rồi. tôi chưa? Rồi, sau khi đã có viền xong, bạn hãy chọn vào đối tượng này cho tôi. Hãy chọn cho tôi giá trị hòa trộn. Ví dụ tôi chọn overlay có được không ạ? Nhìn thấy chưa? Không rõ. Cái này cũng không rõ luôn. Nhìn thấy chưa? Cái này thì cũng không rõ luôn đây. Nhìn này, chọn vào overlay, chọn vào làm sáng ảnh. Cũng không rõ lắm. Rồi, cái này thì tôi sẽ chọn vào giá trị normal chẳng hạn như này, được chưa? Sau khi đã lựa chọn xong cái này thì các bạn có thể nuôi vào trong và được quyền copy vào trong. Và cái nét viền này của chúng ta đang bị hơi to. Tôi được quyền chọn cho nó giá trị là bằng 0.5. Nó có thể hẹp lại, nó có thể bé lại để nó có giá trị, được chưa? Rồi, sau khi làm xong tôi lại copy làm phiên bản tiếp theo nữa. Tôi có hai cái viền. Đó, thấy chưa? Bạn thấy không? Khi có viền vào thì cái tính trang trí nó sẽ cao lên. Và cái này cũng tương tự như vậy. Tôi chọn 0.5 nhưng tôi gõ vào đây là 80% hoặc 60%. Rồi cũng tương tự như vậy. Tôi ấn vào đây, tôi ấn là Ctrl C và Ctrl F lần nữa. Và tôi lại đẩy vào trong một lần nữa bằng phím chuột. Hoặc là phím dịch chuyển sang trái sang phải, mũi tên đấy. Và tôi gõ vào đây là 30% thì các bạn sẽ thấy là nó có một sự chuyển đổi. Đồng ý chưa? Dạ Alo? rồi. Thấy chưa? Nhìn cái góc độ này nó rất là kỹ tính. Nó có thể cứng, nó có thể hơi già dặn và không tươi trẻ một tí. Nhưng đôi lúc cái sự già dặn của các bạn nó sẽ làm cho những thương hiệu nổi tiếng rất ok được. Còn cái trẻ trung chúng ta sẽ làm những phong cách khác ở thời trang. Chính vì vậy mà trong quy trình khi học đồ họa chúng ta cũng phải đi xem nhiều chứ. Chúng ta phải đi làm nhiều chứ. Chứ làm gì có cái chuyện ông nào mà bảo là cái này nó hiện đại mà nó có thể áp dụng được, xin lỗi luôn nha. Bởi vì gặp những người mà người ta cổ truyền một tí thì chết sặc tiết luôn. Mà có khi là những người cổ truyền lại những người chi tiền cho chúng ta đó nha. Nên là chúng ta phải nhớ một điều rằng là đồ họa của chúng ta là cái vốn sống thực tế nó phải cực kỳ phong phú và phải đi xem nhiều, làm nhiều, nhìn nhiều thì mới tiến bộ được. Rồi, bây giờ đến đây chúng ta đưa một cái giá trị giải pháp như sau. Cái đường này tôi không muốn cho nó dài đến đây mà tôi chỉ cho nó dài đến đây thôi thì có được không? Thì lúc này chúng ta dùng công cụ C thôi, chúng ta chỉ vào đây một cái. Và lúc này ngay lập tức cái nét này của chúng ta được loại trừ thành 2, vứt cái này đi. Cái này cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào C, tôi tích vào đây một cái nữa, tôi lại chọn loại trừ tiếp theo. Được chưa? Các bạn có thấy nó có ngắn dài không ạ? Alo? Dạ có. Thấy á. Rồi, sau khi ngắn dài xong thì bây giờ cái câu chuyện của chúng ta sẽ làm một cái giải pháp như sau. Tôi vẽ một cái ô vuông, tôi kéo vào đây. Tôi ấn vào biểu tượng Shift X chẳng hạn như này thì trở thành có một cái miếng như thế này, đúng không? Cái ô vuông của chúng ta đây ạ. Và sau khi đã có ô vuông xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở phím A của chúng ta, đúng không ạ? Chúng ta có tính năng là điều khiển điểm thì tôi chọn một điểm ở góc này. Tôi giữ Shift chọn một điểm ở góc này và tôi được quyền cầm này, tôi kéo như này thì có phải tạo ra một cái hình thức trang trí không? Là một chiếc lá, là một hạt thóc, là một cái gì đó tùy các bạn. Thì lúc này trong trường hợp này tôi đặt vào đây và tôi xoay góc độ này đi một tí. Xoay thì các bạn biết rồi, tôi chỉ việc đặt làm sao cho nó kỹ tính thôi. Và cái này chắc chắn là tôi sẽ đặt là 30%. Được chưa? Hay là 50% tùy các bạn nhé. Ok, sau khi tôi đã có một cái xong thì tôi sẽ cầm đối tượng này. Được chưa? Đây này. Các bạn có thể chọn một màu cũng được. Ví dụ có những người thì người ta thích một màu. Có thể thích một cái màu nó vàng hơn như thế này. Được chưa? Rồi, giữ phím An. Tôi lại cầm để tôi kéo xuống đây một tí. Và cái này thì tôi dùng Z tôi phóng to lên nhá, để cho chính xác, đặt cho nó chính xác luôn. Để khi nhỡ may in ra người ta nhìn mà ôi bạn này bạn thiết kế bị lệch này. Đúng không ạ? Tội gì trong điều kiện cho phép mình làm mình lại không điều chỉnh được. Cái này tôi gõ vào đây là 30%. Và lúc này các bạn sẽ thấy là cái tính trang trí của tôi đã có trong một cái nền tảng thiết kế. Được chưa? Phần thứ hai các bạn cũng tương tự như vậy, bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Được chưa? Đây là cái khung hình của chúng ta đây ạ. Chúng ta sẽ chọn vào đối tượng này và cũng tương tự như vậy, tôi lại copy ra một miếng mới. Tôi lại dùng C, tôi lại chỉ vào đây. Tiếp theo tôi lại chỉ vào đây một cái. Sau khi chỉ xong thì tôi sẽ tách đối tượng này làm 2. Và cũng tương tự như vậy, cái hình này còn muốn hình đó, tôi dùng Shift X nó trở thành cái viền. Và cái viền này thì tôi muốn rằng nó giống như cái viền của cái đối tượng dưới thì tôi sẽ chọn vào đấy chỉ màu. Thế là tôi đã có một cái viền gradient bằng đồng.
Tôi cầm đối tượng này tôi đặt vào vị trí đó. Này này, nhìn anh Kim này đó, mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa ạ? Alo. Dạ có. Rồi Có. cũng tương tự như vậy, tôi lại cầm đối tượng này tôi lại kéo ra đây, làm cái này đến 3-4 lần rồi. C lại chọn vào đây, chỉ vào vị trí điểm, chỉ vào vị trí điểm góc. Sau đó thì tôi lại tách đối tượng này ra làm 2. Cũng tương tự như vậy, chúng ta dùng công cụ Shift X là chúng ta lại chọn được nó. Lại dùng phím Y ngắn lại chỉ vào cái đường viền cho các bạn. Thì lúc này cái đường viền của chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ cầm đối tượng này vào đây ạ. Được chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường viền của chúng ta nó có giá trị. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái bản thiết kế. Nhưng các bạn sẽ nhìn thấy rằng là trong cái phần gradient của chúng ta đang gặp vấn đề, nó có thể là bị đậm quá thì chúng ta sẽ set sau. Nếu muốn sáng hơn cũng được thôi. Phóng to tiếp theo một lần nữa. Cái đường viền này tôi sẽ phải cho nó thấp hơn và nó sẽ chìm vào nền. Tại vì học càng sâu phải điều chỉnh các nét là càng chuyên nghiệp. Nó phải mờ chìm vào nền. Ok, tôi gõ 50% thì lúc này tôi có cái viền số 2 nó sẽ nhẹ nhàng như thế này. Để cho nó chính phụ rõ ràng. Ok, cái này thì tôi sẽ gõ vào đây là 80%. Để so cái thằng số 1 của tôi là đứng đầu đi. Rồi sau đó thì tôi phóng to như này. Và có nhiều người thì vẽ một cái biểu tượng như này, được chưa? Dùng biểu tượng sao? Y ngắn chỉ vào đây, giữ shift nhé. Lấy màu này. Có thể lấy một cái màu vàng như thế này và làm mất viền đi ạ. Được chưa? Sau khi chọn vào đây xong thì các bạn để ý cho tôi là tôi cầm đối tượng tôi đặt vào thẳng trực tiếp này và xoay nó ra một vị trí. Nhớ nhá, phải chọn vào đúng đối tượng và xoay này. Để làm sao cái đầu góc này tôi phóng to tí nữa làm như này cho chính xác này. Quen dần những cái việc này đi, nó khó thì khó đoạn đầu rồi. Nha, bây giờ mình sẽ cầm và mình xoay như này và mình đẩy nó tiếp lên như này. Đó, tương đối, được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái đầu điểm chốt của tôi rất là nhỏ bé, nhưng lại có lại giá trị cho các bạn. Đó, một cái khung. Rồi, phần thứ hai tôi dạy cho các bạn chiêu thức là gì? Chúng ta sẽ lấy màu từ đối tượng của chúng ta. Chúng ta chọn vào file, rồi chúng ta lại chọn vào công cụ Palette. Rồi chúng ta cũng chọn lựa những cái nền background của chúng ta. Ví dụ, chúng ta sẽ chọn vào ổ E. Ổ D chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào chươn lọc, chúng ta chọn vào background. Và nhớ một điều rằng trong background của chúng ta nó có quá nhiều những loại nền khác nhau, nên hãy chọn những cái nền nó thiên về cái dạng đơn giản. Có nhiều người, khách hàng của chúng ta thích một cái sự uyển chuyển, một cái sự chuyển độ, thì bạn có thể dùng theo phương pháp ở dưới. Có thể chọn một cái vài cái giá trị như thế này chẳng hạn, được không ạ? Sau khi chọn xong tôi sẽ chọn vào đối tượng này và tôi kéo từ trái qua phải như thế này. Thậm chí kéo to hơn để nó tràn vào nền như này này, các bạn nhìn thấy không ạ? Ok, còn nếu không thì bạn sẽ phải chọn cho tôi là Ctrl O tiếp theo một lần nữa. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là chất liệu hoa. Chúng ta sẽ kéo xuống xem có cái nào hoa đây ạ. Rất nhiều background, có thiên về tông tím, có thiên về tông vàng. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Có nhiều cái giá trị background chúng ta có thể lựa chọn. Đấy nhé, nhiều loại nền khác nhau. Và phải đi kiếm nhiều loại nền đấy để thay thế. Và cũng có thể là khách hàng chưa thích thì mình sẽ chọn những cái phong cách của mình thích được. Mình sẽ chọn một cái tông hoa tím như thế này. Rồi chúng ta sẽ làm sao? Ctrl A, Ctrl C. Rồi sang file thiết kế của chúng ta thì chúng ta chuột phải. Đây đúng không ạ? Không cần phải chuột phải, quên mất lại giống Photoshop quá. Ctrl V. Lúc này thu nhỏ lại cái hình một tí. Và lúc này chúng ta sẽ xoay cái biểu tượng của chúng ta ra bằng cách xoay như thế này, giữ shift nhé. Được chưa? Và xoay ngược lại như thế này nhé. Đó. Được chưa? Làm sao mà thuận mắt, được chưa? Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là thu nhỏ lại đã. Cầm vào đây đã. Rồi, phóng to thu nhỏ này. Ít nhất là đây, đầu này. Lúc này, sau khi thu nhỏ như này thì khiến cho chúng ta không nhìn được cái phần background dưới. Để các bạn có thể luyện tập bằng cách các bạn hãy chọn cho tôi giá trị. Đó là opacity để nhìn cho nó dễ. Ok, nó ăn vào cái nền như này có đẹp không? Tỷ lệ hình có đẹp không? Ok, thu nhỏ lại thì nữa. Như này được không ạ? Hay là phải nuôi ra như thế này và đặt lên như này được không ạ? Cả nhà mình nhìn cái này chưa nhờ? Dạ có thầy. Đó có nghĩa là khi mình phải nhìn tỷ lệ nó đẹp rồi thì mình mới dừng lại. Và lúc này mình tăng giá trị 100% lên. Cho cái này xuống dưới tất cả bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải.
tay trái là xuống dưới tất cả. Sau đó cái nền này của các bạn nhớ cho tôi là trước khi cho cái ảnh chui vào thì phải nhân bảng nó làm 2 để sau này chúng ta chủ động về màu. Nhớ nhá. Nào, tôi sẽ ấn vào đối tượng Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên và thay đổi một cái màu cho các bạn lựa chọn luôn. Đây ạ, X nhá. Rồi, sau khi chọn xong tôi chọn vào đối tượng, sau đó tôi chọn vào tấm ảnh và tôi chuột phải, tôi chọn vào Make Clipping Mask thì cái ảnh của chúng ta sẽ nằm ở đây ạ. Và sau khi nằm ở đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy background ở đây và background đây, và thì cái này nó lại hơi bị rõ quá, tôi có thể được quyền chọn làm sao cho nó xuống dưới đối tượng bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái. Được chưa? Xuống dưới lên trên này. Cái này rõ quá, chúng ta được quyền chỉnh opacity. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là nhìn tương đối, nhìn tổng quan cũng khá là được rồi. Thì bắt đầu đến phần bên tay phải của các bạn, chính là giá trị các bạn để logo. Được không ạ? Và logo của chúng ta nằm ở đâu? Chúng ta lại chọn vào file, rồi chúng ta lại chọn vào công cụ Place. Rồi, sau khi mà chọn vào công cụ này thì các bạn sẽ chọn đến cho tôi một cái download và chúng ta chọn vào biểu tượng rượu. Sau đó thì chúng ta có một cái thương hiệu, đó là thương hiệu màu xanh luôn. Logo chúng ta nằm đây. Và chúng ta có thể được quyền kéo to ra để lấy được cái logo của đối tượng của chúng ta là hai cái hình con hạc như thế này. Vậy thì làm cách nào bây giờ? Một là chúng ta sẽ đặt vào vị trí nằm ngang, có được không? Đấy nhá. Vậy tôi hỏi bạn nhé, bây giờ tôi vẽ một cái biểu tượng như thế này. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ có thầy. Rồi, lúc này tôi sẽ kéo cái opacity xuống để tôi chọn vào đúng căn giữa thì để tí nữa chỉnh cho nó đỡ mệt. Được chưa? Tôi sẽ phóng to này một tí. Và lúc này thì chúng ta sẽ điều chỉnh cái miếng xanh sang trái sang phải một tí để cho nó cân giữa như này được không ạ? Đấy, hai cái cánh nó sẽ có khoảng cách. Và lúc này chúng ta chọn vào đối tượng số 1 là khung ở phía trên. Đối tượng phía 2 là cái ảnh của đối tượng chúng ta như này. Và chúng ta sẽ chọn vào chuột phải Make Clipping Mask. Các bạn sẽ có được cái logo tôi nằm ở đây. Alo, các bạn có nhìn cái này của tôi không nhỉ? Cái này hay ạ. Rồi, sau khi đã chọn xong cái này thì các bạn được quyền chọn cho tôi một giá trị như sau, là bạn sẽ chọn vào phí ma. Bạn tích vào cái điểm này đúng không? Giữ shift tích vào điểm này, ngay tức nó có hai cái điểm chốt này, tôi cầm tôi kéo đây một tí. Tự khắc tôi sẽ tạo ra một giá trị đường cong cho đối tượng, nhưng lại cực kỳ nhàn cho những người lười. Người lười thì ít cắt, không có logo thì phải dùng này, và cái này khá to thì tôi thu nhỏ này bằng shift này. Đấy, cái logo tôi chỉ đến đây thôi à. Alo, hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy một cái tiêu chí nữa tôi dạy cho bạn này. Khi đối tượng cho chui vào thì bản thân của cái thằng Illustrator của chúng ta đấy là chỉ là cho ảnh chui vào thôi, còn dung lượng nó vẫn còn nguyên. Và các bạn có nhìn thấy biểu tượng gạch chéo được không? Alo, cả nhà mình có nhìn thấy gạch chéo không? Cái này là cái hình lúc đầu tại mình không cắt phải không? Đúng rồi, chúng ta chưa cắt bằng Photoshop, đúng không ạ? Chính vì cái chuyện mà cắt bằng Photoshop mà chúng ta chưa cắt xong ấy, thì chúng ta phải làm thế nào để cắt đi phần thừa. Thì tôi dạy cho bạn chiêu thức này, và đồng thời giá trị là cắt đường link của cái ảnh đi. Và cắt đường link của cái ảnh đi thì ngay tức nó sẽ tồn tại độc lập trong file thiết kế của bạn. Nên khi bạn mang cái file đi, bạn copy đi bất cứ đâu bạn mở đi đều được hết. Còn nếu mà bạn để đường link này thì xin nói các bạn là mang, ví dụ như tôi gửi cho bạn, bạn bật lên phát ngay tức mất ảnh luôn. Đó. Và cái này cũng là một trường hợp nhé, khi mà có những ông khách rất là xấu tính bảo ok em gửi đi, ok gửi nhưng lại không cắt đường link ảnh. Thế là gửi file cho người ta bật lên nữa, thế là mất. Bởi vì sao? Trước khi gửi ảnh vào anh ơi, anh xem thu xếp cái chi phí cho em cái, nhưng bảo ôi trốn. Đấy, thì phải có những cái người ta làm những cái việc đó. Các bạn hiểu không ạ? Rồi, thì các bạn nhìn vào đây. Nhìn này, cắt đường link ảnh bằng cách nào? Bước 1, bạn có thể tích đúp thẳng vào vị trí đó cho tôi. Nhìn thấy chưa? Và tích vào cái ảnh ngay lập tức nó có một cái chữ tên là embed. Embed này chính là cắt đường link ảnh và khiến cho cái ảnh chúng ta không còn gạch chéo nữa. Có nghĩa là tồn tại độc lập trong file thiết kế của các bạn. Được chưa? Loại thứ hai là của các bạn đó là gì ạ? Chúng ta có thể chọn vào Windows và chúng ta chọn vào link. Đây là quản lý ảnh đấy. Những cái biểu tượng mà ảnh của chúng ta nó có cái khóa
thì có nghĩa là gì ạ? Ví dụ chúng ta tích vào đây, nhìn thấy chưa, thì nó sẽ chọn đúng cái này. Có cái khóa này có nghĩa là vẫn còn đường link, thì các bạn sẽ nhớ cho tôi một cái biểu tượng như sau, là bạn ấn vào biểu tượng 3 gạch chéo và chúng ta chọn vào biểu tượng là embed image, thì tự khắc cái ảnh của chúng ta mất đường link. Nhớ nhá, ấn này. Đó, và bây giờ các bạn có nhìn thấy cái ảnh của tôi có gạch chéo không? Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Dạ, cái này là mất rồi. Đó, vậy thì tồn tại. Rồi, bây giờ việc thứ hai của các bạn là gì? Mất rồi nhưng mà file ảnh của chúng ta còn khá là rộng. Nên là có nhiều trường hợp những cái bạn mà dùng Inus đời cũ hơn, xuất file ra bảo thầy ơi nhưng mà em xuất ra nó cứ bị nền trắng, nó bị thền thừa thì bằng cách nào? Đây, thì các bạn nhìn nhá. Sau khi làm xong, các bạn sẽ chọn cho tôi cắt bỏ phần thừa khi ảnh chui vào. Bước 1, chọn vào biểu tượng ảnh đã chui vào khung. Bước 2, chọn vào Transparency. Bước 3, chọn vào Multiply. Bước 4, chọn vào Object. Bước 5, chọn vào Fasten Transparency để ngay lập tức ảnh của chúng ta sẽ cắt bỏ đi phần thừa. Và lúc này khi bạn tích vào đây một cái thì lúc này chúng ta chọn vào Alpha giúp tôi và ấn OK như này là xong, đã hoàn thiện cái lệnh của chúng ta rồi. Và bây giờ các bạn sẽ nhìn thấy di qua này, ảnh của chúng ta đâu còn phần thừa đâu. Nhìn này chưa? Alo. Dạ thấy rồi thầy. Rồi cũng tương tự nhá. Ví dụ cái ảnh này tôi cũng làm như vậy có được không? Ok, tôi tích vào đây, phần thừa tôi có. Và chính cái phần thừa nó sẽ khiến cho file của bạn nặng lên, bởi vì bản thân nó vẫn là cái ảnh đấy là chưa được cắt. Ok, bước 1 tôi chọn vào hình, bước 2 chọn vào Transparency, bước 3 là sổ xuống chọn Multiply, bước 4 là chọn vào Object, bước 5 là chọn vào Fasten Transparency. Bước này chọn kênh Alpha và lúc này tôi sổ xuống tôi ấn OK nhanh. Bạn đã có một cái đường link của cái ảnh chúng ta biến mất. Và lúc này cả hai cái ảnh của chúng ta không mất cái khóa rồi, nên cái file này tồn tại độc lập được. Được chưa? Rồi tiếp tục. Từ cái hình này cho ảnh vào rồi tôi có thể được quyền tôi làm sao? Tôi giữ phím Alt, tôi copy ra một hình mới. Và từ hình mới này tôi chuột phải, tôi chọn vào biểu tượng Ungroup nhá. Nhìn chưa? Rồi, phần thứ hai là sau khi Ungroup xong thì tôi chuột phải thêm một lần nữa là tôi cho cái ảnh chui ra được không ạ? Các bạn hiểu cái ảnh cho chui ra chưa? Dạ hiểu ạ. Và cái ảnh cho chui ra nó bằng lệnh gì ạ? Nó có phải là lệnh Alt Ctrl 7 không? Ctrl 7 đúng không ạ? Rồi, phải đóng khung từ đó lại. Chứ học mà chúng ta không ghi, chúng ta dùng trí nhớ thì tất nhiên thông minh như ai cũng đã có thể nhớ được. Nhưng riêng bài của tôi dồn rất nhiều thứ. Nó toàn kiến thức tổng hợp thôi. Và để làm ra sản phẩm tiếp theo ấn ở đây. Và lúc này đối tượng của chúng ta có hai phần. Một là ảnh chuột phải nhá, nhìn này. Kéo ra ngoài thì có phải đây là ảnh của chúng ta. Và đây là có cái khung không? Các bạn nhìn cái khung của tôi chưa? Alo? Dạ có ạ. Vậy thì cái ảnh này vứt đi. Còn cái khung này giữ lại để làm gì ạ? Kéo vào đây. Và cái khung này nó đang là không có màu, không có mùi, không có vị thì dùng phím Y ngắn giúp tôi. Chỉ vào đây một cái nét của đối tượng này, nét bằng kim loại này. Và lúc này chúng ta sẽ đưa vào bên trong, có được không ạ? Đưa vào như này được không ạ? Đó. Dạ được ạ. Đó. Thầy ơi, cho em hỏi ấy là ví dụ làm cái hình này bây giờ mình muốn cắt không cái logo trước xong đặt vị trí nào khác cũng đúng rồi. Nếu mà cũng... đấy là những người chăm, người ta cắt logo thì đặt cái gì cũng được. Nhưng đây đã là không chăm thì phải cho hình chui vào khung chứ. Nên là người ta bảo mèo đen mèo trắng quan trọng nên sao bắt được chuột thôi. Chứ và tôi nói thật cho bạn biết là có nhiều người đi dạy về những cái sự xử lý là ok, hồi xưa tôi dạy tách tóc, tôi cũng nói luôn, em ơi em đừng khoe với khách hàng là chị ơi em cắt tóc nó có giỏi không, em cắt từng sợi cho chị này kinh khủng không. Người ta có để ý đâu mà, người ta chỉ biết là tổng quan nó đẹp, ok là người ta chốt thôi. Chứ bây giờ lại còn nói ra đấy có nghĩa là mình khoe cái công nghệ của mình kinh khủng đúng không? Nhưng mà trong khi đó mình thiết kế về bố cục rất là nởm. Và phần thứ hai là chúng ta lại không hợp với thị hiếu của khách hàng. Tôi nói thật cho bạn biết, có những thứ mà chúng ta thiết kế thì nó hiện đại, nó đẹp cho con mắt của các bạn thôi. Còn cái vấn đề là khi gặp khách hàng bảo không, đôi lúc khách hàng bảo là chúng ta hãy làm xấu đi giúp tôi, hãy làm xấu để làm sao tôi mang cái sản phẩm của bạn tôi đi bán cho khách hàng của tôi. Bởi vì khách hàng của tôi cái tư duy về tầm nhìn nó chỉ đến đấy thôi. Các bạn làm đẹp quá, người ta không dám sờ vào cơ. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa ạ?
Alo. Vâng, cái này phải hợp với lại cái thẩm mỹ người coi nữa. Đúng rồi, em phải nhớ là em làm cái sản phẩm này không phải để cho ông giám đốc thuê chúng ta, mà chúng ta phải có tư duy và có kiến thức là làm ra cái sản phẩm này hợp với khách hàng của ông giám đốc đó. Và chúng ta phải có đầy đủ những cái kiến thức đó để chúng ta giải thích cho giám đốc là anh ơi, anh phải làm như này thì cái thiết kế của anh sẽ cực kỳ hợp với khách hàng của anh. Chứ chưa nói có một số bạn đến công ty bị giám đốc bảo là em cứ làm như này đi. Ok, vậy thì lúc đấy chúng ta bắt buộc phải đi cho một vấn đề thử là chúng ta làm ra 2 phương án. Một phương án là của sếp, 2 là phương án của mình. Và sau khi đưa cho phương án thì để chốt phương án của mình thì ok, anh ơi lần sau anh cứ yên tâm là em sẽ hiểu về khách hàng được. Em đã tìm hiểu rất kỹ cái này rồi thì anh cứ yên tâm để lần sau em quyết cho anh. Như vậy lần sau mình không nghe ai cả nha. Mình được quyền quyết có nghĩa gì? Mình có tư duy, mình có kiến thức thì mình mới giải thích cho sếp nghe được. Em có đời thuở ai mà nhân viên nói sếp nghe không? Được chưa? Cái điều đấy khó không? Cả nhà mình biết cái điều đấy khó không ạ? Cái này là khó. Tôi nói thật cho bạn khó. Nếu bạn Vâng, không có kiến thức là bị giám đốc đè ngay, bị các nhân viên khác theo kiểu kinh doanh đè ngay. Nhưng mà khi chúng ta có đầy đủ kiến thức, chúng ta có những cái nền tảng kiến thức về mỹ thuật thì chúng ta có thể đè ngược lại, và thậm chí là các bạn có những tư duy về kinh doanh nữa, bạn đè luôn nhá. Nên là khi nói chuyện thì cũng phải nhìn sắc mặt của nhau một tí. Đấy là câu chuyện mà chúng ta học hỏi, chứ không phải là tôi không biết nhé. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong cái này thì cái này được quyền tắt, cái này cũng được quyền tắt luôn. Được chưa? Và lúc này nó liên quan đến cái phần nữa là chúng ta ấn vào can cho nó. Sau đó chúng ta sẽ chọn vào phương án là một cái file, và file đó là file text của chúng ta. Đây quên mất, tôi sẽ bật file tại vì tôi bật rồi nên là tôi sẽ ra đấy, phông chữ đẹp đấy. Và cái phông chữ đẹp này của các bạn thì các bạn, một là các bạn download về. Ví dụ cái file này của tôi thì tôi ấn vào cho các bạn xem nhé, Ctrl Shift H này. Các bạn có nhìn thấy nó bị ra ngoài so với khổ giấy không? Alo? Vâng, có. Đấy, có nhiều bạn là không nhận được thì tất nhiên cái file này nó phải làm nhỏ lại thì nó mới ra được. Ctrl Shift H một lần nữa. Và hãy chọn những cái phông chữ nó phù hợp. Ví dụ phông chữ gì? Nét mềm. Mà nét mềm thì phải đi tìm những cái phông chữ là sao à? Ví dụ phông chữ này, tại sao tôi lại chọn phông chữ này chẳng hạn? Ví dụ cái phông chữ trên chai kia nó cũng là nét mềm, tôi sẽ dùng một phông như thế này. Được chưa? Ok, tôi ấn vào Ctrl C và sang bên này tôi sẽ chọn vào đấy Ctrl V để nó có thể là hợp với cái phong cách làm mềm tay cái gì đó tùy theo tính chất của các bạn, được không ạ? Ok. Và làm sao hả? Và chúng ta sẽ thấy rằng là cái khoảng cách giữa các đối tượng. Ví dụ trong trường hợp này nền tím là một sắc độ đậm, chữ là sắc độ đậm vứt. Được chưa? Tích đúp vào đây giúp tôi cái. Và lúc này chúng ta sẽ đẩy sang trái này, nhìn chưa? Giữ phím An cũng tương tự như Photoshop. Chúng ta đẩy vào đây thì tự khắc nó sẽ nuôi, đẩy sang trái là nuôi vào trong. Đấy. Và thấy như này, bố cục chữ của chúng ta đã đẹp rồi. Rồi, tiếp theo. Phần thứ hai của các bạn là gì ạ? Tôi sẽ chọn một cái phông nữa, thứ hai là phông gì? Đi với một cái phông như sau. Tất nhiên phần này chưa có dạy đến cái phần là làm thế nào để cách điệu nào. Ok, tôi sẽ chọn đây Ctrl C. Sau đó sang file thiết kế của các bạn đây, tôi có rất nhiều loại phông. Các bạn nhìn thấy chưa? Có thể chọn phông này Ctrl C, sau đó sang bên này. Và lúc này thì tôi ấn vào Ctrl V thôi. Đối tượng này của các bạn thì nhớ một điều cho tôi là tôi sẽ chọn một cái text và tôi tích thẳng vào đây. Text này nhớ một điều rằng là các bạn sẽ phải đi tìm nội dung và đưa vào. Ví dụ banner cho rượu thì bạn sẽ tìm được nội dung ngay, bạn kéo to ra cho tôi một tí và dùng phím Y ngắn chỉ thẳng một cái text này, ngay tức chúng ta copy được phông chữ. Và lúc này cái phần text này không còn nữa thì xóa đi thôi. Đấy, text này của các bạn thu nhỏ lại. Đây là text tiêu đề, mà đã là text tiêu đề thì phải làm to, và text này là text chính. Và text này liên quan đến bộ phận về chúng ta sẽ chọn vào đây là khoảng không còn lại. Có nhiều người thì căn trái căn phải, ok, các bạn có thể căn trái. Được chưa? Sau khi căn trái xong các bạn sẽ chọn cho tôi một cái căn ở đây bên trái như thế này chẳng hạn. Nhưng đôi lúc sự căn trái này nó lại không hợp lý. Chính vậy bạn muốn đặt an toàn giai đoạn 1 thì bạn sẽ chọn cho tôi là căn ở giữa nhá. Nào, giữ phím An là giữ An Shift là thu nhỏ như này và chọn vào đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và kéo xuống đây.
Sau khi tôi có xong này thì tôi sẽ kéo màu bằng phím Y ngắn, tôi giữ Shift, tôi chỉ vào cái miếng màu này thì tôi lấy được cái màu xanh bên tay trái. Và sau đó là cái chữ này của tôi thì tôi cần một cái giá trị như sau. Nhìn này. Làm thế nào để đổ được cái màu này là gradient bây giờ? Và cái màu này các bạn có đồng ý với tôi phải dịch chuyển sang trái một tí nữa không ạ? Thì đây tôi dạy cho bạn chiêu thức này. Cầm đây vẽ vào như này, quét qua như này này, quét để chọn hết này. Giữ Shift này, quét qua lại này, đoạn này loại trừ được công này. Đấy là cách chọn. Hay là chúng ta phải mất công này, chọn vào đây, xong rồi giữ Shift chọn vào đây, xong rồi giữ Shift chọn vào đây thì lâu lắm, đúng không ạ? Thì chúng ta có một cái cách chọn đơn giản hơn là quét qua tất cả, chính là chọn nó. Và sau đó thì giữ Shift quét qua cái phần background còn lại là tất cả những đường này thì tôi chỉ chọn logo thôi. Hiểu chưa? Đó, sau khi chọn xong thì các bạn chỉ dịch chuyển sang đây là của tôi là đã xong rồi. Và dịch chuyển làm sao cho chính xác. Bây giờ thì tôi chưa có dạy về căn nhưng mà ít nhất các bạn sẽ làm như này cho tôi. Tôi đẩy cái này lên trên. Rồi, sau khi đã làm xong cái này nó chưa đủ độ ấm thì sao? Giữ Y ngắn chỉ vào đây, lấy màu trầm lại một tí. Có được không? Hay là chúng ta chọn một cái màu nó sáng hơn, ví dụ chúng ta chọn một cái màu be vàng như thế này để nó ấm hơn, có được không? Đấy, phải nhìn chứ. Và lúc này sau khi tại sao chọn be vàng lại được? Bởi vì là ở bên tay trái của chúng ta có màu vàng, trên có màu vàng và dưới có màu vàng, được gọi là kéo màu theo hình tam giác. Và lúc này cái chữ chúng ta có thể chọn vào đây được không? Thì các bạn nhớ nhé, để muốn phím, có một số bạn máy của một số bạn sẽ không chỉ màu được vào đây, Y ngắn. Thì các bạn nhớ phải tích đúp vào cho tôi cái chữ phím Y này. Nó có biểu tượng là thuộc tính transparency này. Bạn đầu tiên không tích như này nhá. Máy của bạn sẽ không tích này thì bạn tích vào đây cho tôi. Nhá, nhìn này. Bình thường máy của bạn nó sẽ như này thì bạn dùng phím Y ngắn bạn chỉ vào đây thì nó sẽ không ra được cái màu các bạn mong muốn. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ có ạ. Thì bây giờ để muốn lấy được cái màu đấy thì bằng cách nào? Thì các bạn sẽ dùng phím Y, bạn tích đúp cho tôi phím Y này. Bạn ấn vào biểu tượng là apparent này, nhìn chưa? Tích vào chữ V này, nhìn chưa? Xong, ấn OK. Bây giờ bạn dùng phím Y ngắn bạn chỉ ở đây phát được luôn gradient. Và cái gradient này của bạn đang là hiệu ứng hòa trộn. Tôi sẽ chọn 100%. Phần thứ hai tôi sẽ chọn vào lô M thì các bạn sẽ nhìn thấy chữ chúng ta đã có vàng. Và sau khi đã có chữ vàng xong chúng ta được quyền làm sao? Chúng ta chọn phóng to lên một tí. Tôi cho bạn xem bằng cách như sau là tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F có phải là tạo ra hai chữ không ạ? Cả lớp mình có thấy là tạo ra hai chữ không ạ? Alo? Dạ. Và sau khi tạo ra hai chữ xong thì các bạn chỉ cần sổ xuống, bạn chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh cho tôi, thế là cái này nó sáng hơn. Cái này bạn gõ vào đây cho tôi 80%, 86%. Rồi, sau khi đã có 86% xong thì bạn lại phóng to, tôi kéo lên cho bạn xem này, nhìn thấy có phải có hai chữ không? Alo? Dạ vâng ạ. Rồi tiếp theo nhá, cái chữ này các bạn lại ấn vào một lần thứ ba nữa là nhân bản cái chữ này là Ctrl C và Ctrl F. Thế Ctrl C, Ctrl F nguy hiểm không? Thì cái Ctrl C, Ctrl F này các bạn sẽ thấy là màu của cái chữ thì chính là gradient. Còn cái nét viền chúng ta không có gì, chúng ta sẽ đảo ngược hai cái cho nhau. Thì lúc này các bạn ấn vào Shift X cho tôi. Lúc này các bạn có nhìn thấy một cái viền không ạ? Alo? Cái này là làm, thầy ơi, Ừ. cái viền này là làm từ cái hình copy cuối cùng đấy ạ? Đây nhá, rõ ràng như này được chưa? Nó có hai cái hình này được chưa? Đây nhá, xóa cho các bạn xem này. Bây giờ nó có hai cái hình này chính xác đến đây rồi đúng không? Alo? Dạ. Dạ vâng Bây ạ. giờ tôi giữ phím Alt tôi copy ra ngoài một cái nữa cho các bạn xem luôn, cho nó dễ. Được chưa? Thì các bạn có đồng ý với tôi cái màu của nó đang là gradient là cái này chưa? Và nét viền của nó không có gì không? Đúng chưa? Dạ vâng ạ. Bây giờ tôi dùng Shift X thì có phải nó đảo ngược là nét thì nó là gradient và hình là sẽ không có gì không? À thì là bỏ cái hình bên trong chỉ giữ cái viền thôi. Từ từ bình tĩnh đã, ở đây có 3 đối tượng đấy. Shift X này. Đúng chưa? Nhưng cái nét viền này của chúng ta đang hơi to, tôi sẽ chỉnh lại bằng 0.5 thôi, nét viền bé chưa? Dạ. Đây đang là gradient nét viền này. Và cái này tôi sẽ trở về norm. Và cái này tôi sẽ để là 100%. Được không ạ? Xong chưa?
Dạ vâng ạ. Rồi bây giờ kéo lại cho bạn nha, có 3 đối tượng này. Đối tượng số 1 là đậm, đối tượng số 2 là dùng opacity và chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh để làm cho cái gradient chữ sáng hơn. Cái thứ ba của tôi là cái viền, được chưa? Có 3 cái nhá, rất rõ ràng nhá. Rồi bây giờ tôi lắp ghép 3 cái này với nhau. Ok. Cả lớp mình nhìn cái phần này chưa ạ? Rồi ạ. Được chưa? Rồi sau khi tôi có nét viền rồi thì các bạn phóng to cho tôi một cái. Đây cái nét viền tôi có rồi. Bây giờ từ cái nét viền này tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thêm một lần nữa, tôi có 4 nét viền. Nét viền này được chưa? Nét viền này được chưa? Nhưng cái nét viền này tôi sẽ để là màu sáng và trộn. Thì có phải cái màu này tôi đè lên cái nét viền thì cái nét viền của tôi nó sẽ sáng hơn không các bạn? Sáng được. Hiểu cái này chưa? Và có thể ấn vào Ctrl C, Ctrl F thêm một lần nữa để cho cái viền nó sáng hơn được nữa không ạ? Có nhìn thấy cái chữ tôi này nó có bề dày chưa? Rồi ạ. Ok, hiểu cái này chưa đã? Cái này phải làm mấy lần mà người ta được hiệu ứng này. Đấy, tôi kéo rồi đấy, kéo cho các bạn xem thôi. Rồi sau này khi làm xong thì các bạn có thể chọn một cái nét vuông này, bạn vẽ một cái nét vạch này. Đây là một tiêu chí người ta đang dùng rất là nhiều. Và các bạn có thể được quyền là dùng Shift X cho tôi thì cái này nó chính là màu gradient. Cầm này tôi giữ phím man tôi kéo sang bên này. Thế là tự khắc cân đối và tự khắc tôi sẽ đẩy cái này vào trong nó nhảy được không ạ? Ok. Các bạn nhìn thấy cái phần chữ của tôi chưa? Hiểu cái này chưa đã? Dạ hiểu rồi ạ. Rồi bây giờ này là câu chuyện là làm thế nào để chọn một đống cái đối tượng này mà lại không liên quan đến cái background này. Mà trong khi đó em có nhìn thấy cái nét viền nó đông không? Có nhiều không? Nhìn này, kinh nghiệm này. Hãy dùng công cụ phím V quét qua toàn bộ từ trên xuống dưới giúp tôi. Có phải là trong đây thì nó có cả cái background là bông hoa, rồi màu tím ở dưới, rồi có chữ trên chữ dưới, nét viền có hết không? Alo? Hãy giữ Shift và quét qua phần còn lại từ đây đến đây thì ngay lập tức chúng ta sẽ mất luôn, chỉ chọn chữ thôi. Thấy chọn nhanh không các bạn? Alo? Đây là kinh nghiệm thôi nhá. Chứ chẳng nhẽ bây giờ ngồi Shift nhặt từng cái một thì chết. Hiểu cái này không? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi, sau khi đã chọn được nó thì mình có nên group nó lại không các bạn? Group được. Vậy thì chúng ta học về group rồi thì chúng ta ấn vào Ctrl G, chính là group này. Được chưa? Và sau khi Ctrl group rồi thì bây giờ lần sau đấy chỉ có tích vào đây phát là chọn cả luôn, có phải sướng không? Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi. Sau đó thì các bạn sẽ nhớ cho tôi một tiêu chí như sau là sau khi tôi chọn xong tôi được quyền nhấn nhá cái chữ của tôi nó mạnh lên, nó đẹp hơn, nó tốt hơn bằng qua một cái hiệu ứng. Có nghĩa là gì? Nếu tôi muốn cho cái chữ nổi lên thì phải có một cái bóng đậm ở dưới thì nó sẽ tốt hơn cho cái thiết kế của tôi. Tôi sẽ chọn vào đây. Tiếp theo tôi sẽ chọn vào Effect. Đây là hiệu ứng thôi. Tôi sẽ chọn vào Style và tôi chọn vào Drop Shadow, chính là tạo ra bóng cho đối tượng trong Input. Và chúng ta cứ làm như thế này là chắc chắn rồi. Và cứ tư duy là cái bóng nó nằm ở đâu. Chọn đối tượng. Bước 2 chọn đâu? Effect. Bước 3 chọn đâu? Style. Bước 4 chọn Drop Shadow là xong. Bóng nó nằm ở đâu? Đúng không ạ? Trong Photoshop thì cái bóng nó nằm ở đâu? Filter. Được chưa? Rồi chọn Drop Shadow. Và trong cái Drop Shadow thì nó sẽ có một cái nền cho các bạn là hòa trộn làm đậm màu. Phần thứ hai là Opacity, chính là độ đậm nhạt. Đấy, Opacity đấy. XY là trục X và trục Y của các bạn. Các bạn sẽ gõ vào đây là 0. Chiều này các bạn sẽ gõ vào là 0. Và lúc này đây là độ nhòe của các bạn. Nếu hai cái này về 0 thì nó vào giữa. Đây độ nhòe thì bạn có thể năn chuột xuống bằng cách tích vào đây. Độ nhòe giảm đi. Được chưa? Hay là tăng lên 0.1 nhòe như này, được chưa? Khá tốt. Màu này đang là màu đen. Bạn thích không phải màu đen mà bạn muốn chọn tím đậm thì cũng chọn được luôn. Được chưa? Không nhất thiết phải màu đen. Tiếp theo độ này quá đậm, tôi gõ về đây 50% được không? Được chưa? Rồi tích xuống đây nhìn thử. Và lúc này tôi ấn OK thì lúc này cái chữ của chúng ta nó có một cái bóng, nên thiết kế của các bạn nó sẽ sắc nét hơn, nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Ok? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu ạ. Dạ. Rồi tiếp theo từ cái phương án này thì chúng ta cũng phải thay thế và chúng ta cũng phải tìm một vài phương án khác xem nó có hợp lý không.
hay là thiên về màu xanh, hay là thiên về màu đỏ, hay là thiên về màu gì đó thì các bạn tự làm nhá. Rồi tiếp theo này, trong cái nguyên tắc tạo hình của Figma của chúng ta nó có một cái gọi là đơn. Đơn nghĩa là sao ạ? Ví dụ chúng ta vẽ một biểu tượng. Biểu tượng này gồm có 4 đối tượng, 4 cái điểm của chúng ta được quyền quét qua. Ví dụ quét qua 1 điểm thì kéo 1 điểm, quét qua 2 điểm thì kéo được 2 điểm, và quét qua 3 điểm thì chúng ta phải giữ shift, đúng chưa? Và quét qua 4 điểm thì tất nhiên di chuyển được cả 4 rồi. Và đây là đơn thì được quyền là dùng phương pháp là quét qua, được chưa? Với cái tạo hình đơn giản thì các bạn có thể tạo hình bằng cách như sau. Bạn có thể cầm đối tượng này đẩy vào đây, chúng ta sẽ đẩy lên đây, được chưa? Chúng ta có một giá trị như sau là chúng ta có thể tạo ra một cái phương án. Đó là chúng ta copy số 1, chúng ta copy số 2 và Ctrl D là copy số 3. Số này tôi sẽ để lên đây, kiềng 3 chân núi đây, Tam Sơn đây ạ. Các bạn sẽ nhìn thế này và lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí số 1, chọn vị trí số 2, chọn điểm số 1 này, giữ shift chọn điểm số 2 và tôi cầm điểm này tôi kéo xuống đây và tự khắc nó chéo như này, được không ạ? Các bạn nhìn này của tôi chưa? Rồi ạ. Alo, và lúc này chúng ta sẽ cầm đối tượng này và chúng ta sẽ kéo đây một tí nữa thì có phải nó sẽ tạo ra một cái phiên bản của cái giống như là bất động sản hoặc là xây dựng không ạ? Đấy, và sau này thì với cái tư duy này thì bạn có thể làm ra chữ H được không ạ? Ví dụ, làm ra chữ H có được không các bạn? Nào, cả nhà mình có nhìn ra chữ H không ạ? Làm thế nào để ra chữ H đây? Đây nhá, tôi cầm này tôi kéo lên như này được không ạ? Sau khi kéo xong thì tôi dùng cái công cụ Figma, tôi cầm điểm này, tôi kéo xuống như này được không các bạn? Alo? Dạ, được ạ. Thấy chưa? Rồi cái điểm này nó hơi cao quá thì tôi sẽ cầm Figma tôi quét qua 2 điểm này tôi thấp xuống như này được không các bạn? Đó, các bạn có nhìn thấy không? Và cái điểm này tôi sẽ cầm điểm này tôi có thể thấp xuống như này được không ạ? Để theo cái hình của chúng ta được không ạ? Các bạn có nhìn thấy chữ H theo cảm giác khối 3D chưa? Cái này đúng rồi, nhìn khối 3D, nhìn check bên phía bên Do phải ánh này. sáng chiếu vào thôi. Cầm đối tượng này đẩy sang bên này nữa, tôi sẽ đặt như này thì giống là chữ H chưa? Và cái điểm này của các bạn dùng phím gì? Lật đối tượng lại. Thế là tôi đã có được vị trí của một cái logo. Và sau khi đã có xong được cái này thì tôi được quyền làm sao? Hãy chọn cho nó một cái chữ. Và chữ đấy là Hùng Phát chẳng hạn. Được chưa? Hùng Phát. Mà đã nói đến logo cho liên quan đến xây dựng và kiến trúc hay cái gì đó liên quan đến xây dựng và cái ngành của chúng ta thì các bạn nhớ cho tôi là cái chữ của chúng ta phải cứng, phải chắc và khỏe. Thì phông chữ của chúng ta luôn luôn đặt giá trị là in hoa, nên là các bạn nhớ nhá. Thường xuyên là in hoa, còn chữ viết in thường này nó rất khó này. Các bạn sẽ chọn vào text giúp tôi. Các bạn chọn vào trên cây và bạn chọn vào biểu tượng là chữ gì? Được chưa? Sau khi in hoa xong thì các bạn hãy chọn vào đây cho tôi. Và lúc này chúng ta hãy chọn một phông chữ chắc khỏe. Bằng cách, đây à, tôi có thể chọn phông này được không các bạn? Alo? Alo? Phông này được à? Được. Nhưng cũng có thể là khách hàng nó không thích. Cũng có thể khách hàng mình lại có một tư duy khác và cũng có thể là thích một cái phông nào đó. Thì nhớ cho tôi là để làm ra một cái logo thì phải có 3 đến 4 phông chữ để các bạn đặt ra để cho khách hàng chọn. Chứ đừng cho người ta ăn một cái miếng mà nó có ăn không? Không ăn thì thôi, vậy thì người ta không ăn thì thôi, có nghĩa là bạn loại rồi còn gì nữa nhá. Ctrl C. Sau đó sang file thiết kế bên này thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Lúc này các bạn hãy chọn cho tôi y ngắn chỉ thẳng vào đây, tôi có một cái phông chữ. Và cái phông chữ này thì tôi sẽ thu nhỏ lại. Tôi sẽ thu nhỏ lại cho các bạn. Được chưa? Đấy, có nhiều người làm đến đây rồi. Nhưng các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau. Là cái chữ của chúng ta, giữa chữ Hùng và chữ Phát chúng ta nó bị thưa ra. Và cũng giống như hôm trước tôi vừa chia sẻ cho các bạn là cái phần chữ khi mà nó làm cố định, cái khoảng cách nó sẽ là không giống nhau. Nên chính vậy mà các bạn sẽ nhớ nha, text này tôi phải tích vào giữa. Tôi giữ phím mang tôi đẩy vào trong. Miễn sao cái khoảng cách giữa chữ Hùng và chữ Phát nó xa nhau một tí là được rồi. Nhưng cái kết cấu chữ thì cực kỳ chắc chắn. Nhìn thấy chưa? Phần thứ hai, sau này khi các bạn học xóa rồi thì các bạn sẽ phải học cho tôi một cái phương pháp nữa. Đó là gì? Chữ G như này đẹp. Hay chữ G như này đẹp nhá. Các bạn nhìn này, tôi vẽ một cái hình vuông tập đây. Đây tôi đang nói cho bạn những cái tư duy mà sau này học về. Bạn nào thích logo thì phải học đây ạ. Tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là trắng. Ok, các bạn nhìn thấy chữ này của tôi chưa? Như này được không ạ?
Cái này là trông nó cách thoáng biểu chữ hơn, đi à? trông nó thoáng hơn về chữ đúng không? Alo, nhìn chưa, nhìn này, kéo ra này, Dạ đúng rồi thầy. nhìn thấy thoáng chưa? Rồi tiếp theo này, cái chữ này chúng ta có thể cách Trông điệu nó chữ mở hơn. P này được không ạ? Đây nhá, các bạn sẽ chọn vào chữ này cho tôi, lại dùng cái khoảng cách giữa chữ G này tôi sẽ đặt vào đây được không ạ? Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi tiếp theo nhá, tôi đặt vào đây phải đặt chính xác, hay sợ nó sẽ bị thiếu một tí, thừa một tí. Có cái sau này tôi sẽ xóa cái đoạn này, nhưng tôi đầu tiên tôi sẽ đặt trên nền trắng này, sẽ cho khách hàng xem cái này đã. Các bạn có nhìn thấy chữ Pháp của tôi chưa? Alo? Alo, alo. Dạ có thấy. Dạ rồi. Rồi bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tiếp theo cái khoảng cách chữ A chỗ này nó vẫn chưa được thích lắm, chỗ này hơi bị thưa quá. Tôi sẽ đẩy vào đây một tí, tôi lấy khoảng cách như thế này bằng bề dày của một cái phông chữ. Tôi cầm đối tượng này tôi đặt sang đây có chữ A, tôi đặt như này được không các bạn? Ok. Nhìn thấy chữ tôi chưa? Rồi cầm này tôi sẽ đặt vào chữ Hùng có được không các bạn? Alo. Đặt nha, nếu mà không hợp thì chúng ta có thể được quyền sửa mà. Dạ được. Alo, nhìn này chưa? Dạ, sau đây khi làm Cho xong. cho đồng bộ đúng không? Rồi, và lúc này chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu đỏ chẳng hạn như này, và cái chữ trên thì các bạn có thể chọn đỏ được không? Được chưa? Đấy, đấy là lý do tại sao này chúng ta chọn màu đỏ trên rồi. Sau khi làm xong thì chúng ta có một cái biểu tượng slogan cho chúng ta nữa, thì chúng ta tích vào đây: đồng hành cùng thời gian, rồi phát triển cùng tương lai. Thì phông chữ trên là vuông và chắc khỏe, thì phông chữ dưới tôi có thể chọn một cái phông chữ UTMA vô, ok. Và phông chữ này nét nó phải là nét mảnh thôi, bởi vì nó là câu slogan, và tôi chọn màu thêm ghi hoặc là ghi xám như này, rất hợp với nội thất và kiến trúc. Tôi sẽ thu nhỏ lại một xíp. Và nhớ một điều rằng khoảng không này nó sẽ bằng khoảng không của biểu tượng trên, thì nó cũng sẽ hợp lý. Nhìn thấy chưa? Logo tôi đây. Và lúc này sau khi đã có logo xong thì chúng ta sẽ vẽ thêm một cái vạch của các bạn. Có thể vẽ bằng hình vuông, vẽ vạch như này. Có rất nhiều logo làm như này này. Đấy. Sau đó bạn có một cái đối tượng này, bạn copy sang đây này cho tôi. Tôi có được logo số 2. Chữ tôi đặt ở giữa được không ạ? Alo, nhìn này chưa? Trông nó cũng tử tế ngay, được chưa? Rồi, sau khi đã có logo này là logo để dành cho ý ấn, nhưng còn logo nằm trên web thì bạn giữ phím An, bạn kéo sang phải giúp tôi. Và lúc này tôi nói cho các bạn biết là cái chữ của chúng ta sẽ phải có trường hợp đặc biệt là logo sẽ nằm sang bên tay phải. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Vậy thì cái đôi nút nói thật cho các bạn, bạn nôi lên nhảy, nhưng bạn phải điều chỉnh về kích thước tỷ lệ giúp tôi một tí. Bởi vì nếu không nó sẽ bị cái biểu tượng bị to quá, thì bạn có thể cầm đối tượng này kéo to ra một tí cho tôi. Nhưng bằng mép ở phía dưới là rất là quan trọng. Nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ, rồi, sau khi làm xong thì các bạn vẽ thêm cho tôi một cái khung. Thì lúc này chúng ta có một cái biểu tượng Civic tự khắc, chúng ta có một cái khung logo theo chiều nằm ngang. Và lúc này chúng ta sẽ có logo theo chiều nóng dọc. Đó, đấy là phiên bản logo của chúng ta bằng công cụ Figma. Ok, hiểu cái này chứ nhở? Thầy ơi. Em hỏi chút ạ. Ví dụ như em vẽ 4 cái khối hình dọc đều đấy. Mà khi mà vẽ thì em chưa biết là chưa căn đều ấy. Sau đó thì em muốn căn đều thì là căn đều chưa học nha em nha. Nhưng mà em nhìn này, để muốn căn đều người ta có nhiều kiểu. Nói luôn cho em này, ví dụ tôi có một cái đối tượng Civic nha. Các bạn cũng để ý luôn là ví dụ tôi chọn một đối tượng, tôi giữ phím An, tôi copy đây, xong rồi copy dài hơn, copy như này nữa, thì các bạn có thấy nó có đều nhau à? Không đều. Đúng không? Vậy thì để muốn đều nhau thì chúng ta sẽ quét qua cả 4 đó và dùng công cụ Shift F7. Công cụ Shift F7 của các bạn nó sẽ có một cái thuộc tính cho các bạn, đó là căn đều. Lấy đối tượng sang trái hay lấy đối tượng ở giữa của các đối tượng với nhau thì là cái này. Còn nếu lấy mép trái của các đối tượng thì làm cái này. Ấn vào đây phát tự khắc, nhìn thấy chưa? Alo? Dạ vâng ạ. Đó, nha. Vâng, em thấy rồi ạ. Rồi, ok, thì căn đều như này chắc chắn là chúng ta sẽ có nhiều phương pháp. Nhưng mà nó còn phương pháp là tính kích thước tỷ lệ là từ miếng 1 sang miếng 2 là bao nhiêu, thì đấy là việc của mình. Được chưa? Và tất nhiên là logo thì nó phải trường hợp là nó có logo của
nguyên bản logo của âm bản thì chúng ta sẽ quét qua tất cả các biểu tượng của cái màu đỏ này. Hãy chọn cho nó một cái màu đen. Chữ cái này chúng ta sẽ chọn màu đen nhá. Và chữ cái này chúng ta cũng chọn màu đen nhá. Và nét viền này chúng ta cũng chọn màu đen. Đây là phiên bản này. Nhìn chưa? Logo tại sao lại có logo cái kiểu màu như này? Bởi vì logo này nằm trên phiên bản đó là nền sáng, thì chúng ta sẽ là logo kiểu đóng dập dấu chìm ấy. Rồi có logo như này chúng ta sẽ copy ngược lại nữa. Nếu trên nền đậm thì sao? Thì logo chúng ta được quyền chọn màu sáng. Ví dụ cái này là màu đen này, cho xuống dưới tất cả này. Lúc này tôi sẽ quét qua toàn bộ tất cả đối tượng phía trên và tôi chọn là cái này là màu trắng. Thì cái biểu tượng chữ cái này tôi sẽ chọn màu trắng. Và toàn bộ tất cả những cái ông vạch vạch ở giữa tôi vừa thêm ấy, tại vì tôi chưa cắt, tôi chưa thử mà, tôi chọn vào nó. Giữ ship chọn 2, giữ ship chọn 3, giữ ship chọn 4, giữ ship chọn 5. Cái này đơn giản thì tôi chọn màu đen luôn. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy phần chữ này của tôi cũng là chọn màu trắng, và cái nét viền này của tôi cũng là màu trắng luôn. Đây là logo trên nền đậm. Các bạn hiểu cái này chưa? Đó. Rồi tiếp theo này, trong cái nguyên tắc tạo hình thì người ta cũng có thể là chọn vào đây, và chúng ta sẽ copy xuống dưới để tạo hình cho nó rất nhiều loại khác nhau. Ví dụ như là khi các bạn tích vào đây cho tôi thì tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl C, Ctrl F. Chúng ta sẽ đẩy từ trái qua phải, từ phải qua trái. Sau đó từ phải qua trái, từ trái qua phải xong thì bạn có thể được quyền chọn cái màu. Chúng ta copy được một cái một thì chúng ta sẽ copy một cái thứ hai. Được chưa? Bạn có hai sự lựa chọn. Cái này nó dễ chỗ này như này. Bạn cầm đối tượng này và dùng công cụ phím ma cho tôi tích ở đây một điểm, giữ tích vào đây một điểm. Bạn được quyền cầm cái kéo sang trái cho tôi. Đó, nhìn thấy chưa? Và sau khi kéo sang trái xong thì bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn sẽ làm sao? Copy ra một đối tượng mới. Đối tượng mới này em có thể thu nhỏ lại và em có thể đặt vào giữa màn hình như thế này cũng là một cách. Và cái đối tượng khi mà kéo giữa vào như này thì các bạn có thể chọn cho tôi những cái màu như sau. Ví dụ tôi chọn vào màu vàng. Được chưa? Và cái màu vàng này em muốn cái khoảng cách rộng cái này ra thì em dùng phím ma cho tôi, em tích vào đây một điểm, giữ ship chọn một điểm như này để chọn 2 điểm ở bên ngoài thôi. Và tất nhiên giữ ship kéo ra như này thì tự nó dài ra. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy với cái tiêu chí này, cái này tôi muốn rộng ra một tí nữa để tôi sẽ làm tốt hơn. Tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi cầm đối tượng này và tôi sẽ kéo ở đây. Được chưa? Rồi sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của các bạn, thì bạn có thể chọn một cái màu Ctrl C, Ctrl B. Ctrl C và Ctrl B là copy xuống dưới và giữ phím man, bạn kéo ra như này cho tôi. Và tất nhiên khi kéo xong thì bạn dùng phím Y ngắn và chọn cái background này giống màu background. Thì lúc này chúng ta sẽ gặp một cái trường hợp như sau là cái phía dưới của các bạn trông cảm giác đó là bị thủng ra, và chúng ta dịch chuyển sang trái như thế này cho nó hợp lý. Các bạn nhìn thấy không ạ? Và chúng ta luôn luôn thiết kế nó có tổng quan và trích đoạn. Chúng ta cái này của các bạn có thể được quyền design cho nó hợp lý bằng cách bạn chọn vào điểm này, bạn vẫn có thể vo góc, nhưng mà vo góc cả trên và dưới thì giữ shift cho tôi chọn cả hai vào vo góc như này. Đó. Rồi tiếp theo cái miếng màu vàng này tôi chọn phím A, tôi cũng chọn từ đây đến đây, tôi cũng chọn vo góc. Và sau khi vo góc này thì tất nhiên cái điểm này tôi cũng phải vo góc theo, được không ạ? Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Dạ hiểu ạ. Với cái biểu tượng này thì các bạn lưu ý cho tôi là cái hình này của chúng ta làm sao ạ? Chúng ta có thể được quyền trang trí là giữ phím A cho nó copy lên đây. Vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn chiêu thức là biến cái nét này trở thành viền, đúng không? Shift X. Chúng ta chọn vào cái công cụ C và chỉ vào đây một điểm. Và chỉ vào đây một điểm. Sau khi chỉ xong thì vứt bỏ cái này đi và không cần nữa. Chúng ta chỉ giữ lại cái phần này thôi và chúng ta sẽ cầm đối tượng này đưa vào trong. Cái đối tượng này nó chính là hình thức trang trí của các bạn nên các bạn sẽ trang trí này cho nó, được chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây copy, chúng ta kéo sang bên này một tí thì chúng ta sẽ chỉnh vào giá trị 50%. Và tiếp theo các bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn sẽ kéo ở đây cho tôi một tí nữa. Bạn sẽ có cho tôi giá trị là nó sẽ 30%, được không ạ? Đó. Các bạn nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ có tính trang trí để cái việc là chúng ta chọn vào file. Và có một cái nữa tôi mà nói cho các bạn rồi, đó là gì? Khi mà bạn chọn vào đối tượng, bạn được quyền làm sao phải có viền, bởi vì là khi thiết kế phải có khung như thế là sắc nét. Lúc này chúng ta giữ phím A, chúng ta copy đây. Và lúc này chúng ta dùng chọn công cụ phím A, chúng ta chọn vào đây một điểm, chúng ta chọn vào đây một điểm, giữ shift là chọn vào đây một điểm như này.
và chúng ta nuôi vào trong một tí như này thì có phải nó bé hơn không? Chúng ta sẽ chọn một cái màu mới cho tôi cái. Sau khi đã có màu mới xong thì bạn sẽ dịch chuyển vào giữa như này thì có phải nó sẽ có khung viền cho các bạn là ngoài xanh như này không? Cả lớp mình nhìn này chưa? Dạ có ạ. Rồi, vậy thì việc còn lại bây giờ chính là ảnh đây ạ. Chúng ta chọn vào file rồi chúng ta chọn vào công cụ palette. Sau đó thì bây giờ mình không dùng đến cái này nữa, Diệu nho chán rồi. Chúng ta sẽ chọn một cái khác đi. Và lúc này chúng ta sẽ chọn đến đồng hồ, thì trong cái phần đồng hồ này thì bạn sẽ chọn Beckham. Trong Beckham của các bạn thì nó có rất nhiều nền tảng, các bạn chọn bên trái, bên phải, bên trên xuống dưới, bạn có thể chọn nữa. Làm sao để cho nó bắt mắt hơn. Đấy là việc mà các bạn đang làm đấy ạ. Các bạn có thể chọn vào cho tôi ví dụ cái ảnh như thế này. Bạn kéo xuống đây cho tôi một tí và lúc này chúng ta sẽ vẽ đối tượng này, chúng ta kéo vào đây. Sau khi kéo xong thì bạn sẽ đẩy lùi đối tượng này sang và tất nhiên chúng ta sẽ cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7. Đối tượng này đang chìm như này thì chúng ta sẽ tích đúp vào biểu tượng dịch chuyển sang phải tí. Được chưa? Và chúng ta có thể thu nhỏ này một tẹo nữa, giữ Shift, dịch chuyển như này. Và sau khi làm xong thì chúng ta tích đúp vào đây thì ngay lập tức chúng ta gặp một cái vấn đề là bị chạm vào mép của cái mặt của chúng ta, thì cái này của chúng ta thì phải làm sao thu nhỏ lại. Các bạn đồng ý với việc này không ạ? Nào đâu? Cho nó phù hợp hơn. Kéo sang đây được không ạ? Và đẩy cái này lên trên để tí nhảy được không ạ? Đấy, có nghĩa là tùy thuộc theo vấn đề ảnh chứ không phải lúc nào chúng ta cũng áp dụng một cách máy móc. Cái việc làm bố cục trước nó là rất là khó bởi vì nó sẽ không toát lên giá trị mà bạn mong muốn. Đúng như cái bố cục của cái ảnh của chúng ta. Rồi tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì? Tôi chọn vào đây. Cái này thì tôi cần phải có một cái trích đoạn, nó chọn vào file rồi chọn vào công cụ palette. Bạn hãy tìm đến một nơi có một cái đồng hồ, mặt đồng hồ nó cực kỳ đẹp. Các bạn sẽ chọn vào thư viện ảnh giúp tôi. Và trong phần thư viện ảnh thì các bạn sẽ chọn vào phần hình ảnh. Và cái này thì các bạn sẽ có một cái đồng hồ nam này. Nhìn chưa? Ok, chọn vào E này, chúng ta sẽ chọn vào đây. Thư viện ảnh có nhiều quá nên là chúng ta chọn vào đồng hồ. Ở trong phần đồng hồ thì bạn sẽ kéo xuống cho tôi, hãy tìm đến một cái nơi mà nó có một cái đồng hồ, đây là tượng trưng như nhá, còn đúng chính xác là nó phải có cái hình đồng hồ đấy thì nó sẽ rất là tốt cho các bạn. Và tất nhiên đồng hồ chúng ta sẽ phải đi theo chiều dọc và biệt chéo bên tay trái thì nó sẽ đẹp hơn cho các bạn. Thì ví dụ cái đây là một cái này bên tay trái này, được chưa? Hiểu cái này không ạ? Tại sao phải chọn bên trái? Bởi vì bố cục chúng ta đang chọn là nghiêng sang bên gì? Bên trái đúng không các bạn? Nào nhìn này, được chưa? Vậy thì cái này có hợp không? Cái này có hợp không các bạn? Alo? Alo? Cái này được, cái này nghiêng trái em thấy. Vâng, đúng rồi, hãy chọn nó đi. Nó chính là thuộc về em, enter một cái nhá. Và lúc này thì chúng ta quét qua, chúng ta kéo vào đây, phát là ảnh chúng ta đưa vào rồi. Nào sau khi có ảnh xong hãy đặt vào đây và cho nó xuống dưới tất cả các đối tượng. Ctrl Shift ngọc vuông bên tay trái. Giữ Shift chọn vào đối tượng màu vàng và Ctrl gì đây à. Lúc này cái hình của chúng ta các bạn thấy không? Không có khung, nó sẽ rất là khó khăn. Đúng chưa? Ok, tích vào đây. Chúng ta dịch chuyển bằng cách tích đúp vào đây và dịch chuyển này sang một tí, thu nhỏ lại một tí để làm sao nhìn được cái hình của chúng ta. Nhớ là khi thu nhỏ thì phải giữ Shift cho tôi nhá. Rồi ok, kéo đây một tí. Thậm chí đôi lúc khi kéo thu nhỏ này bạn được quyền cầm biểu tượng này xoay để nó có cảm giác là gì? Nó theo đúng cái hình của các bạn, đúng có được không các bạn? Alo? Dạ cái này hợp hơn ạ. Thì tại sao mình lại không được quyền xoay? Đúng chưa? Được mà. Và chúng ta dịch chuyển sang trái như này có hợp lý không hả các bạn? Nào sau khi làm xong tôi tích đúp vào đây. Do nó không có sự nhấn nhá nên chính như vậy mà chúng ta dùng một cái chiêu thức như sau. Tôi sẽ cầm đối tượng, tôi lại kéo ra ngoài. Và sau khi kéo ra ngoài thì tôi sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng để cho ảnh ra ngoài. Và sau khi cho ảnh ra ngoài thì tôi sẽ xóa cái này đi thì cái đối tượng của chúng ta sẽ tồn tại dưới dạng là không màu và không viền. Lúc này tôi dùng phím Y ngắn, tôi chỉ thẳng vào vị trí cái màu đối tượng thì nó sẽ được cái này này. Và tôi dùng công cụ Shift X. Được chưa? Là nó sẽ có màu viền màu xanh. Thì vòng viền màu xanh thì nó sẽ hợp với cái thiết kế của các bạn thì tôi sẽ đặt vào đấy. Được chưa? Các bạn nhìn này chưa? Rồi cũng có thể là cái viền này của các bạn là màu xanh hay là màu xanh đậm hơn nha. X này, chọn màu xanh đậm hơn hay là màu xanh đậm hơn nữa. Đấy,
để nó có tính trầm lại hay như thế nào đó thì mọi người cũng phải phải nhìn nhé, chứ nhìn làm mà không nhìn thì nó sẽ rất là vất vả cho các bạn, được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì chúng ta có một cái biểu tượng nữa là chúng ta chọn vào công cụ phím là Ctrl O, chọn vào file rồi chọn vào công cụ Plate. Chúng ta có một cái thương hiệu logo. Như hôm trước tôi đã dạy cho các bạn chiêu thức là chây cái hình nó ra, ví dụ Rolex này, đây là file, và file này thì các bạn biết rồi đúng không ạ? Tôi sẽ cầm cái kéo nhỏ lại cho các bạn nhìn nhá, được chưa? Đấy, nhìn cái chữ open này, đấy, Plate này, được chưa? Tôi sẽ lăn chuột lên một tí và lúc này chúng ta sẽ có một cái tên là logo. Đấy, vẫn là cái bài hôm trước thôi, nhưng bây giờ chúng ta sẽ chuyển giao sang logo. Và lúc này cái logo của các bạn đang là màu gì đây ạ? Ảnh này rất to nhé, các bạn nhớ nhé, nên là tôi nói rồi, để đây màu đen này. Rồi các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Alo? Dạ thấy rồi thầy. Rồi sau khi đã có logo xong thì chúng ta sẽ thu nhỏ cái này lại một tí và biến cái này trở thành vector. Thì bước số 1 bạn chọn vào hình. Bước 2 là bạn chọn vào công cụ là Image. Image của chúng ta là đâu ạ? Đảo các bạn nhìn vào đây cho tôi. Có nhìn thấy Image này không ạ? Cái chây này đơn giản, đầu tiên khi bạn tích vào nó là cơ bản thì nó sẽ là màu đen trắng. Còn nếu bạn sổ xuống thì muốn chây theo dạng 3 màu, 6 màu, 13 màu, hoặc là tất nhiên là sẽ chây màu theo kiểu chính xác về hình thì tất nhiên nó sẽ rất là nặng, bởi vì tạo ra rất nhiều vector. Nhưng tôi sẽ chây dạng cơ bản bằng cách như sau. Image chây, tôi tích thẳng vào đây. Thì ngay tất cả ảnh của chúng ta nó sẽ trở thành đen trắng, nó gồm 2 phần. Nếu bạn chấp nhận cái giá trị giống như này thì bạn ấn vào chữ embed cho tôi, trở thành vector. Và đối tượng chúng ta sẽ gồm có 2 phần như sau, là phần màu trắng và phần màu đen. Tôi chuột phải chọn vào ungroup. Lúc này tích vào đây, xóa cái này đi. Lúc này tích vào điểm nhân, xóa này đi. Tích vào điểm nhân, xóa này đi. Tích vào điểm nhân, xóa đi và xóa này đi. Thì lúc này cái logo của chúng ta đã là có màu đen rồi. Lúc này tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi quét qua đối tượng đó, tôi giữ shift, tôi quét qua cái background thì có phải tôi chọn là logo được không ạ? Các bạn hiểu đoạn tôi chọn chưa? Alo? Dạ hiểu ạ. Rồi, Dạ. sau khi tôi chọn xong tôi có được quyền chọn vào Ctrl G không các bạn? Ctrl G được không ạ? Là group nó vào với nhau. Rồi, sau khi group xong thì tôi có thể được quyền là cái này là đối tượng rồi thì tôi có thể dùng phím Y và tôi chọn vào đây là cái màu vàng đồng được không các bạn? Alo? Dạ được ạ. Ok. Và sau khi tôi chọn vào đến này thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau là group thì nó sẽ không nhận được cái tiêu chí đấy. Nên tôi sẽ ấn vào biểu tượng làm sao, chuột phải ăn group trước đã nhá. Nào, dùng này, Y ngắn này. Bây giờ vẫn là đang chọn nó nhưng mà chưa có group rồi. Bạn hãy chỉ vào đây cho tôi thì ngay tức cái màu của chúng ta chính là gì? Gradient. Và sau khi đã có gradient xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái thuộc tính là làm với normal và chọn cho nó giá trị là 100. Được chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy logo tôi bằng vàng đồng rồi này. Alo? Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi sau khi đã có logo xong thì tôi được quyền tôi quét qua cái chữ logo đó và giữ shift tôi quét qua background, tôi chọn được cái này không? Có thể Ctrl G được không các bạn? Được chưa? Và nhớ là logo đừng có to quá, có nhiều bạn làm thiết kế logo to đùng lên. Được chưa? Tôi đặt vào đây. Khoảng không giữa các đối tượng. Sau đó hãy nhân bản cái đối tượng này làm 2 bằng Ctrl C, Ctrl F. Trong trường hợp này bạn ấn Shift X thì ngay tức nó trở thành viền. Nhìn thấy viền chưa? Và viền quá to luôn. Và viền to nha thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều thứ nên tôi chọn vào 0.25, cái viền nó sẽ được như này thôi. Và viền 25 thì không nhìn được ra, các bạn nhìn chưa? Đó. Lúc này các bạn có thể điều quyền là chọn cái viền này và chọn thuộc tính hòa trộn làm sáng ảnh thì lúc này cái viền lại có giá trị này. Nhìn này. Đây tôi cho các bạn xem. Đây viền đấy. Ồ chưa? Nào, bây giờ thì làm nhân bản á. Ctrl C, Ctrl F và ấn Shift X này. Thì lúc này trở thành viền rồi tôi trở về 0.25. Và 0.25 sau này tôi chọn vào cái nét viền đó, tôi kéo cho bạn xem, nhìn chưa? Lúc này tôi sổ xuống, tôi chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh. Thì lúc này cái logo tôi bắt đầu nó có nét viền này. Các bạn có nhìn thấy cái nét viền logo tôi chưa? Alo? Dạ có thầy. Rồi, dạ. Sau khi làm xong tôi quét qua đối tượng này và tôi lại giữ shift tôi tích một cái nữa. Thế là tôi có được cái logo rồi. Tôi group nó lại và bây giờ được quyền lại chọn vào bóng Effect, Style, Drop Shadow.
Và lúc này sau khi làm xong với tiêu chí là 50% là độ đậm của bóng. Bóng của chúng ta đặt ở giữa là XY và độ nhòe của bóng là 0.1 tấn. Ok, tôi có luôn được cái logo. Sau khi đã có logo xong thì tôi tận dụng cái chữ này. Ví dụ như sau này mình sẽ chơi trò là tận dụng này, giữ phím Alt tôi kéo xuống đây phát là ngay tức tôi đã có một cái phông chữ thiết kế của chúng ta. Và nhớ một điều rằng ở đây tôi sẽ nhắc lại cho bạn một lần nữa là gì? Logo. Khoảng cách từ logo đến nội dung sẽ xa hơn là khoảng cách giữa cái dòng 1 và dòng 2. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu ạ. Rồi, sau khi đã làm xong cái này thì các bạn hãy tìm cho tôi những cái background nó phù hợp. Ví dụ chúng ta chọn vào cửa sổ, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng file, rồi chúng ta chọn vào phần plate. Chúng ta sẽ chọn vào ổ D, chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh. Đâu rồi? Tư liệu đồ họa, chúng ta chọn vào đồng hồ D. Ở đây có dầu đầu, điện thoại, dầu nhờn, đồng hồ, đồ gia dụng, đồng hồ mới, đồng hồ nam. Đấy, thấy chưa? Có rất nhiều đồng hồ này, sản phẩm đồng hồ này. Ok, tôi back này. Tôi xem có cái đồng hồ mới nào không? Đồng hồ mới đây, background đây. Các bạn sẽ nhìn thấy một phiên bản nó bằng đá. Tôi có thể chọn vào đây. Ok, các bạn có nhìn cái đá này của tôi không ạ? Alo? Có thể ạ. Rồi, cái chất liệu đá thì không biết thế nào nhưng tôi cứ xoay ra như này. Tôi nhìn xem nó hợp lý. Không. Phím O đi. Tôi sẽ đưa cái phần gấp khúc nó nằm ở như này được không ạ? Đấy, ví dụ thế. Phải nhìn nhá. Rồi, sau đó thì tôi sẽ phóng to cái này lên một tí và tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ thu nhỏ này xuống một tí. Tôi chỉ làm bên trái thôi, còn bên phải tôi giữ nguyên được không ạ? Nào, nguyên tắc để muốn ảnh chui vào hình thì ảnh phải nằm dưới tất cả, được chưa? Xuống dưới chưa? Các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Alo. Rồi, nhưng phương án số 2 là gì? Cái background này tôi sẽ nhân bản làm 2, Ctrl C, Ctrl F. Thấy chưa? Làm 2 nhá. Rồi tiếp theo này, chọn đối tượng này, giữ Shift chọn background này và ấn vào Ctrl số 7. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cảnh tôi chui vào. Có nhìn thấy cảnh tôi chưa? Dạ, thấy rồi ạ. Ok, và lúc này thì cái background của tôi là cái nền dưới của tôi là màu xanh. Cái này thì tôi phải cho nó chìm một nền hay nó tông màu xanh hay tông màu đỏ hay tông màu gì đó. Thì tôi có thể thử nghiệm bằng cách như sau. Nhìn này, đối tượng này các bạn thấy thích không? Chọn đúng đối tượng trên chưa? Nhìn này, có phải đây là background không các bạn? Dạ, đúng rồi. Cái mình vừa nhân đôi. Rồi, sau khi đã có background xong thì tôi ấn vào biểu tượng như sau là tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F. Ctrl C và Ctrl F là lên trên và tôi sẽ cho lên trên một lớp bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay phải. Và tất nhiên là đè trên cái lớp ảnh vừa rồi đúng không các bạn? Alo? Đúng rồi. Và lúc này chúng ta được quyền dùng cái tiêu chí là để muốn hòa trộn ra một màu khác và giữ được lại cái sắc độ của tấm ảnh dưới thì hãy dùng cái phương pháp là color. Sổ xuống dùng hòa trộn bằng color giúp tôi. Nhìn này chưa? Cả lớp mình nhìn này chưa? Cái này giống chức năng trong Photoshop. Đúng rồi, nên tại sao khi học Photoshop này nó có lợi vậy đấy à? Và sau này khi mà bạn làm về thiết kế, bạn hiểu về hòa trộn rồi, bạn làm cũng ngon luôn. Sau này bạn có làm phim không? Alo? Sau này mọi người biết làm phim thì người ta có thể dùng hòa trộn bởi vì nó là bộ Adobe, nó sẽ khá là giống nhau về mặt hòa trộn. Các bạn chọn color cho tôi. Màu sẽ là màu xanh. Các bạn nhìn này chưa? Nhưng cái màu này các bạn muốn nó là màu gì? Đỏ được không? Ok, tôi chọn là đỏ luôn. Nhớ nhá. Nào, Ctrl Z này, X này. Màu này các bạn chọn màu đỏ nhá. Nhìn thấy màu đỏ chưa? Dạ có Nhìn thấy màu tím chưa? Và thậm chí là tôi có thể để một cái màu nâu được không? Đấy. Các bạn thấy nào? Ok. Hiểu cái này chưa? Và tất nhiên cái phần này của các bạn này cần phải điều chỉnh này bằng cách tôi phóng to cái này một tí. Tôi sẽ vây vo góc lại cái này điểm này bởi vì là tôi đang điều chỉnh cái đoạn này thì cái màu xanh của chúng ta không có thể để theo kiểu che giấu nhảy được nữa. Và cái màu này của các bạn thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu nâu đậm. Được chưa? Rồi thu nhỏ lại. Các bạn đã có tiêu chí cho tôi đó là màu nâu đậm, màu nâu nhạt. Và tất nhiên chúng ta đã có một cái phiên bản thiết kế như thế này. Được không ạ? Và thậm chí cái màu này các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu đỏ được không ạ? Đỏ tươi hay đỏ trầm tùy thuộc theo tính chất thiết kế của các bạn.
Và đã là đỏ trầm thì cái đường viền này các bạn cũng phải thay đổi nha. Ví dụ vậy thì cái đỏ này có thể bằng màu đen được không? Tôi chọn màu đen được không ạ? Đấy, màu xanh đậm được không? Thì đấy là việc mà chúng ta sẽ chọn lựa làm sao cho nó phù hợp để nó đẹp nhất có thể cho thiết kế của các bạn, có chiều sâu tốt nhất, được chưa? Vậy thì đây là giá trị, và tất nhiên cái nét này của các bạn ở thầy ơi, nhưng mà cái đường nét này em có thể chọn cái phương pháp như sau này, em không muốn nét nó liền được không ạ? Thì các bạn hãy chọn cho tôi này, để muốn nét liền trở thành nét đứt bằng cách nào? Đây là nét liền này. Thế nhá, tôi cho các bạn xem là kích thích vào đây. Nhìn thấy nét liền chưa? Alo? Dạ thấy ạ. Tôi trở thành nét đứt này. Bước số 1 chọn vào nét. Bước thứ 2 chọn vào stroke. Bước thứ 3 chọn vào biểu tượng. Nhìn này. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Ngay lập tức cái nét này trở thành nét đứt. Nhìn thấy nét đứt chưa? Alo? Dạ có. Cái Dạ. này các bạn đánh càng thấp bao nhiêu thì tỷ lệ nét của nó sẽ gần với nhiêu và nó không thô. Nên các bạn sẽ chọn vào cho tôi 2. Các bạn có nhìn cái nét đứt này của tôi không ạ? Alo? Nó ngắn lại, rồi, nó gần nhau hơn. Cái nét này của các bạn đang là màu xanh, tôi chọn vào X và tôi chọn vào màu nâu sáng. Được chưa? Hiểu cái này chưa? Rồi, cái nét này của các bạn tôi sẽ chọn là 0.75 cho nó bớt thô đi, nó to quá. Tôi để như này được không ạ? Alo? Hiểu cái này không? Dạ được ạ. Rồi, bắt đầu tôi sẽ thay đổi cái màu, toàn bộ cái khung viền này đang là màu xanh, tôi chọn vào X này. Tôi sẽ để ra một cái màu sáng hơn này, được chưa? Làm cùng tông mà, chúng ta sẽ chọn vào đây, đây là cái nét viền chúng ta, X. Chúng ta sẽ chọn là trầm hơn này. Ok, hiểu cái này không? Rồi tiếp theo, tất nhiên cái đường viền này tôi sẽ làm sao dùng phím Y ngắn tôi chỉ sang cái nét đứt này được không ạ? Alo? Thì sang để lấy được cái màu với lại cái... Ok, thử xem nhé, có được không nhá? Ok, đã lại được các bạn ạ. Nhìn này chưa? Nhưng hai cái này nó bằng nhau. Nên chính vì vậy mà chúng ta lại phải chỉnh cái opacity này bằng 50% để cho nó mờ hơn. Rồi tiếp theo cũng chọn cái này, tôi lại chọn về phím Y ngắn tôi chỉ vào đây, tôi sẽ lấy được cái vị trí tiếp theo cái này, nhưng cái này tôi gõ vào 30%. Thì các bạn nhìn thấy cái nét này của tôi là trở thành nét viền chưa? Alo? Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ thấy rồi thầy. Rồi cái điểm này của tôi được quyền làm sao? Tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F và dùng Shift X. Shift X để làm gì? Nó trở thành viền, tôi dùng phím Y ngắn và tôi chỉ vào cái viền này được không ạ? Và cái viền này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái viền của tôi nó sẽ to như này. Viền to như này đôi lúc tôi sẽ phải dịch chuyển sang trái, sang phải. Và thậm chí là tôi sẽ cho nó nhỏ lại bằng 0.25 và dùng phím Y ngắn chỉ thẳng vào đây để lấy thử cái viền này xem nó có đẹp không. Đó, ví dụ thế. Và cái này tôi thấy là đang là số 2, tôi chọn vào chốc, tôi kiểm tra lại số 2, tôi xuống 1 được không ạ? 1 có đẹp hơn không ạ? Thì xuống 1 thử xem. Nếu 1 đẹp hơn thì mình sẽ dùng 1, thấy chưa? Trông nên nó đỡ bị thô hơn, ví dụ thế. Hiểu cái này không ạ? Alo? Dạ hiểu rồi. Rồi Cái này giữ ship, chọn cả 3 luôn, tôi chọn vào chốc luôn, tôi chỉnh cùng một lúc luôn số 1 được không ạ? Đấy, các bạn nhìn thấy nét nó không thô nữa đúng không ạ? Rồi tiếp theo này, cái hình này của các bạn này, nhìn thấy chỗ này chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ giữ phím Alt, chúng ta copy sang đây một tí, tôi có 2 miếng, nhìn thấy 2 miếng chưa? Thì cái miếng này tôi được quyền dùng hòa trộn là overlay. Mọi người nhìn thấy này chưa? Alo? Dạ, cho nó chìm đằng sau. Rồi, cái màu này các bạn xem sao? Các bạn sẽ gõ vào cho tôi 50% được không ạ? Hiểu cái này chưa? Đấy, sắc độ rất quan trọng. Và cái việc thiết kế của các bạn cũng rất quan trọng luôn. Là chính vậy mà mình phải làm cho cái khung hình mình đẹp nhất có thể. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì chúng ta đã có một cái ấn phẩm như thế này rồi. Đúng chưa? Làm tử tế thì nhìn cái gì nó cũng tử tế. Còn làm không tử tế thì nó sẽ không tử tế đâu nhá, các bạn nhớ nhá. Alo? Dạ vâng ạ. Ok, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn thấy bài hôm nay chúng ta đã làm đến đây và đã học đến đây rồi. Chúng ta dùng phím Z và chúng ta phóng to cái này ra một tí. Đấy là thu nhỏ lại nhá. Đó, thu nhỏ lại. Và chúng ta sẽ nhìn cái thành quả của chúng ta là khi mà chúng ta làm tử tế thì nhìn nó cũng ra được tính chất của cái việc thiết kế của chúng ta ra sao. Đúng không? Alo? Được chưa? Và sau khi làm xong bạn ấn phím F cho tôi.
ép thêm một lần nữa để nó to này, ép này, full màn hình này, dùng Z này, phóng to này. Được chưa? Và chúng ta sẽ đẩy cái này xuống một tí như này, đến đây này, chúng ta sẽ nhìn được toàn bộ thiết kế của chúng ta này. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi thầy. Ok, mọi người có khúc mắc gì cái này không? Hôm nay tôi đã nói. Thầy ơi cho em hỏi ạ. Nói đi. Dạ, thầy ơi, cái mà hình chữ H thầy viết cái logo thầy cái hình 3D vậy ạ, thì nếu mà muốn học thêm kiểu làm các chữ khác thì làm như nào ạ? Cái đấy liên quan đến phần logo nhá em nhá. Chúng ta sẽ đi đến phần chữ thì sẽ dạy cho em một số cái cách điệu ở dạng cơ bản đầu tiên để mình làm phần logo nhá. Đúng không? Nó không thể nào bài hôm nay được. Bài hôm nay chúng ta chỉ tập trung vào phím A thôi nha em nhá. Hiểu cái phím A chưa? Hôm trước chúng ta học phím hôm trước dính một tí phím A rồi, thì hôm nay chúng ta sẽ học thêm một tí phím A nữa. Và tất nhiên là phiên bản của chúng ta sẽ làm ra cái này. Đúng chưa? Hãy tận dụng cái này và biến nó trở thành những cái bố cục khác để là thiết kế ra những cái khác được nha. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Dạ, thầy cho em hỏi một câu nữa. Rồi, em nói đi. Dạ, là cái ví dụ cái logo ạ, là thầy dùng cái chữ trace để mà cắt nó ra xong rồi để cho vô ạ. Thì hôm trước em có làm bài hôm trước ạ, ví dụ là có cái logo mà nó không kiểu nó không đứng hoặc là nó không sắc nét thầy, mà nó có nhiều kiểu như là các chi tiết nhỏ ạ, thì khi mà xài cái hiệu ứng đấy thì nó không cắt được hết ạ, tức là nó bị cắt. Đúng rồi. Cắt nhiều quá thì làm thế nào ạ? Thì phải đồ nè em nhá. Phải vẽ lại. Và vẽ lại thì nhớ một điều rằng có những bạn này không hiểu cái điều đấy, nên là cứ gọi là em nhiệt tình lắm nhưng mà đời em khổ. Có nghĩa là mình làm mà mình không nói được cái điều đấy, nói được điều đấy cho người ta, nên là người ta cảm giác nghe cái này bình thường mà để người khác đồ, nhưng mà đồ có những logo nó quá vất vả luôn. Thầy nói thật cho em biết là cái logo này thôi mà em đồ thì chắc cũng mệt luôn. Em nhìn thấy không? Cái này nhìn nhiều chi tiết đấy. Vấn đề là nhiều người cứ nghĩ là nó đơn giản nhưng mà đồ lại cũng vỡ mồm hết, hiểu không ạ? Nên khi thiết kế các bạn nhớ là làm việc với khách mình phải nói cho khách biết rằng có những logo này là của anh chỉ quá bé, anh chỉ có logo chính không, được không ạ? Thì khi làm bọn anh ơi cái logo này rất khó nha, em phải đồ lại cho anh, rất mất thời gian, được chưa? Nên là cũng có thể là một là sẽ tăng thời gian lên cho các bạn làm về thiết kế cho khách hàng, đồng ý không ạ? Chứ không lại tự nhiên cứ bảo là một ngày em xong thì đồ logo mất ngày đâu nữa, hiểu chưa? Nên chính vậy mà nhiều cái tôi nhận với khách hàng, tôi đồ lại logo mà tôi cũng phải lấy một khoản tiền đấy các bạn à nhá. Chứ chúng ta không thể nào mà chúng ta bảo để em làm cho, trong khi đó thiết kế thì chúng ta được 200.000, đồ mất là 500.000 tính sao? Chết nhá. Ok, mọi người còn khúc mắc gì không? Hôm nay thì tôi đã dạy cho các bạn về công cụ phím A, nó có tính năng là điều khiển điểm và dịch chuyển điểm và tạo ra những cái bố cục mới, và nó có sự cách điệu nhẹ trong vấn đề về thiết kế của chúng ta rồi, được chưa? Với cái bài này các bạn sẽ luyện tập, hôm sau chúng ta học về chất liệu cho thiết kế. Alo? Dạ nghe luôn thầy. Dạ vâng ạ. Ok. Thầy ơi cho em hỏi thêm xíu. Rồi em nói đi. Cái lúc mà khi như hồi nãy mà thầy nói lúc mà bỏ cái link ảnh đó thầy, thì một như bây giờ á, thường nó thì em clip in mắt nó xong rồi em chọn vào Multi rồi em cho nó cắt ảnh ra luôn đó thầy, thì cái biện pháp đó nó vẫn cắt được đường link của ảnh luôn. Đúng, và nó lại có một cái thêm lợi thế cho em nữa, nó là gì? Cái ảnh của em bị cắt bỏ đi ảnh thừa thì có phải file thiết kế của em nhẹ không? Ví dụ như ông này em nhìn thấy ảnh này chưa? Nếu mà em cứ làm như này mà, tại sao cái file nút của chúng ta làm mà nhiều trang phát hay bị treo máy? Bởi vì là sao? Nó dùng cái ảnh quá to, cái ảnh thằng Beckham này to lắm đấy nhá. Được chưa? Rồi multi này em chọn vào object này, em chọn vào pattern transparency và chọn vào kênh alpha, ok nha. Thì cái đường link của ảnh này nhìn thấy chưa? Nó bé lại và cắt đường link ảnh thì nó nhẹ hơn. Nhưng lại có một cái dở là tôi muốn chỉnh màu cho cái ảnh của cái này thì có được không? Thì phải để đường link ảnh thì anh mới, ví dụ tôi mới vào Photoshop tôi bật cái ảnh lên tôi chỉnh màu thì cái thằng Inus sẽ nhận theo nhá. Nhìn này chưa? Vẫn để nguyên nhá, vẫn để nguyên cho các bạn xem này. Và buộc cái này các bạn sẽ phải dùng một cái thủ pháp khiến cho cái máy của mình phải gồng lên. Bật Photoshop luôn nhá, được không? Nhìn này chưa? Đường link ảnh nhá. Nào bật Photoshop.
Đợi tí bật Photoshop chia sẻ đã. Đoạn này phải ấn một lúc là share. Nào, đợi một tí xíu, chúng ta còn 5 phút nữa để chúng ta làm. Tôi bật Photoshop đã xong. Bước thứ hai là các bạn sẽ bật Photoshop cho tôi, thì bắt đầu tôi sẽ chia sẻ cái Photoshop luôn là share và chúng ta chọn Photoshop nhá. Rồi ok, cả lớp mình nhìn được cái Photoshop chưa? Alo. Dạ, rồi ạ. Có rồi thầy. Open. Dạ rồi ạ. Và chọn đúng cái file tên là Beckham, chính là thằng này. Được chưa? Nhìn ngay chưa? Ấn open. Dạ. Sau khi open xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của nó như thế này. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ chỉnh cho nó một tí màu bằng cách tôi chọn vào Adjustment. Tôi chọn vào Level để tôi chỉnh sáng tối. Và sau khi tôi chỉnh sáng tối xong thì tôi sẽ dùng cái giá trị là sao? Cái đoạn này những bạn nào mới học bỏ qua, chỉ đến đấy là được rồi. Còn những bạn nào đã dính một tí Photoshop thì đây là vấn đề nâng cao, cũng là có thể là như thế này. Sau đó tôi dùng hòa trộn lá phấn làm sáng ảnh. Và sau khi sáng ảnh xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần chuột phải Blending Option của các bạn. Nó có một thuộc tính là loại trừ khu vực màu đậm. Đây là tôi chỉnh cho các bạn xem. Nhìn lại cầm màu đậm này, kéo màu đậm đi. Đến phần má của đối tượng bắt đầu tôi tách ra để tôi lấy ánh sáng tôi chiếu vào. Các bạn sẽ nhìn thấy cái ánh sáng chiếu trên mặt của Beckham đã có. Tôi ấn ok. Mọi người nhìn này trước sau này. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Rồi. Từ phản là nét hơn. Rồi nét hơn. Từ phản đó. Tiếp theo bạn chọn vào biểu tượng là Color Mixer. Trong phần Color Mixer này tôi sẽ chọn cái tông màu, đó là tông màu green và tông màu blue. Đây là hai tông màu hay dùng. Các bạn có thể tích vào đây một cái và bạn chỉnh cho tôi kéo màu xuống để nó tím. Tím, tại sao kéo xuống lại tím? Bởi vì lý do là màu xanh lá cây đối nghịch với màu tím hồng, magenta. Sau đó cái màu xanh dương này để đối nghịch màu vàng, nên cộng hai cái này với nhau nó sẽ được ra một cái màu như thế này. Trông ra cái màu theo kiểu cổ điển. Đấy. Được chưa? Rồi, bây giờ mute hôn cái. Rồi, sau khi đã làm xong bạn hãy chọn cả ba cái này, ép này thành một bằng Ctrl E giúp tôi và hãy xếp nó lại bằng file rồi xếp lại như bình thường. Trong phần này có nhiều bạn crop ảnh cũng được để cho nó nhẹ hơn. Ấn đây xếp này, nhìn xếp chưa? Và sau khi xếp xong thì các bạn nhớ cho tôi là bắt đầu tôi lại chọn vào share. Và lúc này tôi sẽ chọn sang Include và tôi ấn vào biểu tượng lá share. Mọi người có nhìn cái biểu tượng chữ viết đây hay no không ạ? Alo? Không sao, nó tự dưng Có thầy ơi. Nó yêu cầu là bạn có cập nhật không? Ok thì mình ấn cập nhật ngay tức cái ảnh của mình sẽ được giống như cái Photoshop vừa rồi chỉnh ấy à. Nên tại sao để đường link lại có một giá trị và cắt đường link là một cái giá trị khác nhau, hiểu không ạ? Để đường link thì chúng ta vẫn có thể chỉnh sửa được, vẫn có thể blend màu được, vẫn có thể cắt ảnh được. Nhưng cắt đường link thì không làm được. Các bạn hiểu cái này chưa? Nhưng lại được lợi thế là tồn tại độc lập trong file thiết kế của các bạn. Có thể mang đi file cho người khác được. Ấn ok nhá. Nhìn này chết này. Có nhìn thấy cảnh nó sáng lên chưa? Dạ có. Ok. Cái hình này là hình thầy vừa sửa trong Photoshop. Đúng rồi. Và sau khi mà kéo như này thì các bạn thấy là ảnh nó nét hơn, nó đẹp hơn. Vậy thì mình vẫn có thể chỉnh được cơ mà. Đúng chưa? Alo. Dạ vâng, đúng rồi. Rồi, xong rồi. Hiểu biết tại sao cắt đường link và không cắt đường link chưa? Alo. Thầy ơi, nếu mà cắt đường link xong rồi phát hiện ra cần phải sửa lại gì thì có cách nào lấy lại được không? Tôi dạy sau. Dạ vâng ạ. Ok, bởi vì là sau này các bạn làm catalog, ví dụ như làm catalog hàng loạt về chỉnh xứ vệ sinh thôi. Các bạn có thấy là chụp bằng máy ảnh, chụp các không gian có thể nó bằng trắng ngà hay là trắng ngọc nó khác nhau. Đấy mà khi mình cắt xong bảo ôi thế tại sao cái này nó lại dưới là hơi vàng, trên là chỉnh hết bằng nhau có giống nhau được không? Thì đấy là vấn đề đấy. Đi làm thì mới gấp, nó gặp nhiều kiểu khác nhau. Được chưa? Ok, thì đây chính là bài hôm nay liên quan đến công cụ Figma. Hy vọng rằng các bạn về nhà các bạn làm giúp tôi. Đồng ý chưa? Dạ vâng ạ. Ok, còn câu hỏi gì nữa không? Cắt bỏ Photoshop này cho nó nhẹ đó. Rồi. Ok. Về làm nhá.
Dạ Vâng, vâng ạ. Dạ vâng ạ. Dạ. Dạ. em chào Bye thầy. bye, hẹn gặp Vâng, em chào lại các thầy ạ. bạn cho buổi lần sau nhá. Vâng ạ. Top Cảm ơn. share. Sau Chào tuần thầy. thì mới Em chào học thầy được. ạ. Dạ, Dạ em chào vâng. thầy ạ. Rồi, Chào bye thầy. bye mọi người. Dạ chào thầy. Khó rồi. Khó chứ, càng ngày nó càng khó. Muốn đi làm, muốn đi làm mình Khó muốn là đi làm phải làm, lần đầu tiên muốn đi làm. lần đầu tiên học cái này đêm thấy khó quá trời. Nhưng mà chị phải làm từ bài đầu tiên chị nhá. Chị phải làm chăm thì chị không thấy khó, còn nếu mà chị không làm chị sẽ thấy càng ngày càng vất vả nha chị nhá. Chị chưa nói là phụ. Cái này lúc mới cái bài làm Photoshop toàn em xem đang làm mà nó cũng thấy nó cũng khó. Vâng, thì Photoshop là bản năng của chị hồi trước mà, chị biết trước rồi, đúng không ạ? Làm nhiều nó vậy còn gì nữa, giống như chị làm một lần, 2 lần chị thấy là ở dễ hơn nhá. Nhưng mà lắm lúc em di chuyển ấy thì nó lại lúc thì được, lúc thì không. Lại là câu chuyện của công cụ phím V. Chúng ta hãy quay trở lại học kỹ bài 1 và làm kỹ bài 1, làm cho mấy chục lần đi. Sau đó làm không được thì lại làm lại, được chưa? Và lại một câu nữa là chị phải tương tác với em. Chứ chúng ta không âm thầm ui không làm được. Chị hiểu em chưa? Rồi như bấm phím chuột phải ấy. Nút thì nó hiện layer, nút này nó không đúng hiện rồi lên. Bởi vì trước khi mà chuột phải hiện vào layer thì phải trở về phím V, còn muốn chuột phải vào vùng chọn feather thì chị phải trở về công cụ vùng chọn. Cái đấy là cái mà em đã nhắc rồi, đúng không ạ? Thì là cứ lúc được lúc không làm bực mình. Đúng rồi, bởi vì cái đoạn mà khi mọi người xem lại cái video ấy thì mọi người phải để ý cái đoạn đấy nó rất là phủ, nhưng lại là chính cho tất cả những phần còn lại nha chị nha. Rất phụ chứ, lúc thì làm được lúc không được, như giờ bấm phím An để di chuyển để copy ra, bởi vì là lúc chị thì được, không phải lúc về thì công không. cụ nên là công cụ V có tính năng dịch chuyển. Ok, dịch chuyển phải về V. Còn muốn là chọn vùng chọn thì muốn dịch chuyển vùng chọn phải trở về vùng chọn. Ok nha chị nhá. Rồi, cảm ơn thầy nhiều. Rồi, bye bye cả nhà. Bye bye chào thầy ạ. Chào thầy. Mai là học Photoshop không đúng thầy? rồi à, mai là học Photoshop rồi, mai sẽ học về độ làm mềm của vùng tròn ra. Nghe chị nhá. Ngày xưa lúc mới làm quen cái môn này em hay xem cái bài AI thầy, em xem còn nhiều hơn Photoshop. Nhưng mà mỗi một lần thì mình sẽ nâng cấp lên, mình sẽ kỹ tính hơn nhá em nhá. Sau này cái này còn biến đổi nhiều thứ, vấn đề là từ cái cơ bản là em nghĩ được ra bao nhiêu loại bố cục khác nhau. Tôi đố các bạn nào ra 20 loại bố cục khác nhau với những hình như vừa rồi. Đấy là câu chuyện đấy. Nếu mà chúng ta có được 20 bố cục thì chúng ta ngon, đúng không ạ? Đấy, chứ lại chơi một cái trò này còn khó hơn là nếu tôi vẽ 10 bố cục rồi tôi đố các bạn vẽ khoảng 20 bố cục khác nhau thì nói cho bạn biết tôi là người đi trước, tôi sẽ vẽ tất cả bố cục trên mạng. Tôi vẽ bố cục của bây giờ trên thiết kế hiện tại trên thị trường rồi. Bây giờ các bạn sáng tạo được không? Đấy. Đấy là vấn đề đấy. Nên là chúng ta phải đi sưu tầm, chúng ta phải đi xem những cái cách điệu. Có nhiều cái, có những bài các bạn ấy làm xấu nhưng mà bố cục các bạn đẹp, được quyền chép lại. Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ. Học thầy không thầy học bạn mà, đúng không? Thầy ơi, có những cái bố cục ở trên mạng ấy coi mà không biết là người ta làm sao thầy ạ. Nhìn rất đơn giản mà không biết là làm kiểu gì em luôn. cứ đưa cho thầy là thầy sẽ giải đáp cho em. Bởi vì khi mà mình làm được nhiều rồi, mình nhìn vào một sản phẩm rồi mình lọc từ background nó lên. Cái này background làm hình vuông, hình chữ nhật, ok. Tiếp theo hình này sẽ làm bằng cái hình gì? Thì khi em đọc được hết thì có nghĩa là gì? Yên tâm một điều, một cái chân của em đã thò vào công ty và em đi làm công ty thiết kế được, bởi vì em đọc được bản vẽ của người khác nha. Em hiểu, đọc bản vẽ người khác thì em phải chắc bố cục chứ, em phải chắc về công nghệ chứ, đúng chưa? Chứ đưa mà vẫn chưa chắc là không biết làm kiểu gì, có nghĩa là mình chưa thể đi làm được nha. Ok em. Lúc được lúc không làm sao làm hoài không đấy ra. Chị nhớ hôm nay em lưu ý cho chị mấy chỗ chưa? Nếu quen tay. Rồi. Trời, lúc thì làm được, lúc thì không có làm được. Em mách cho chị một tí nữa nhá. Nếu mà ngại hỏi em, nên trên nhóm bảo em ơi chị chọn vào cái này mà nó không có được thì phải chụp cái màn hình gửi lên trên nhóm giúp em. Chị hiểu không? Nhìn cả cái màn hình thì người ta biết ngay là chị đang ở phím V hay là ở phím M, biết ngay mà nhá. Luôn. Ok, bye bye mọi người.
Cảm ơn thầy. Dạ. Chào thầy. Ừ.